잘 말씀을 통해서 우리 형제자매들의 마음에 하나님의 말씀과 뜻이 잘 심겨졌으면 좋겠습니다. Và thầy hy vọng rằng thông qua bài giảng thì lời của Đức Chúa Trời và ý muốn của Đức Chúa Trời sẽ được gieo vào trong tấm lòng của các anh chị em ạ. 같이 기도하고 Chúng ta 시작하겠습니다. cùng cầu nguyện để bắt đầu ạ. 사랑과 은혜가 풍성하신 우리 아버지 하나님 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời, Cha của chúng con là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 많은 사람들 중에 저희 먼저 구원해 주시고 주님께서 친히 역사하시는 참된 교회 가운데 인도해 주심을 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa vì trong số biết bao nhiêu người Ngài đã kêu gọi chúng con trước, cứu rỗi chúng con và cho chúng con được ở trong hội thánh mà Đức Chúa Trời đích thân làm việc. 특별히 청년 때에 저희 구원해 주셔서 남은 생에 주님의 뜻과 복음을 위해 살 수 있는 이 특별한 기회를 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con khi chúng con còn thanh niên và ban cho chúng con có cơ hội để phần đời còn lại chúng con có thể sống vì ý muốn và tin lành của Ngài. 또 이번 수련의 기간 동안 저에게 큰 은혜와 기쁨과 좋은 것들을 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Chúa cũng đã ban cho chúng con niềm vui, ân điển và nhiều điều tốt đẹp qua hội tu dưỡng lần này. 하나님의 말씀을 사모하는 우리 주의 청년들 이 시간 주께서 함께해 주셔서 그 마음 가운데 필요한 말씀을 새겨 주시길 간절히 기도드립니다. Chúa ơi, chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa Ngài hãy gieo lời của Chúa cần thiết vào trong tấm lòng của các anh chị em thanh niên của chúng con là những người những cơ đốc nhân quý báu của Chúa. 이 시간 주 성령님께서 함께해 주셔서 각 사람의 마음에 또 심령에 필요한 말씀과 은혜들로 가득 채워 주시옵소서. Nguyện xin Đức Thánh Linh thì giờ này đây hãy ở cùng với chúng con và lấp đầy trong từng người chúng con lời của Chúa và ân điển cần thiết vào trong tấm lòng. 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 사도행전 16장을 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 16 ạ. 사도행전 16장 1절부터 2절입니다. Sách Công vụ các sứ đồ đoạn 16. Câu 1. 제가 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc cho ạ. 바울이 더베와 루스드라에도 이르매 거기 디모데라는 제자가 있으니 그 모치는 믿는 유대 여자요 부치는 헬라인이라. Phaolô đến thành Đệt-bơ và Lít-chơ. Tại đó có một môn đồ tên là Timôthê, con trai của một nữ tín hữu người Do Thái và cha là người Hy Lạp. 디모데는 루스드라와 이고네온에 있는 형제들에게 칭찬받는 자니. Anh em ở Lít-chơ và Iconi đều làm chứng tốt về Timôthê. 3절은 앞부분만 읽겠습니다. 바울이 그를 데리고 떠나고자 할세. Phaolô muốn đem Timôthê theo. 이 시간 우리 디모데에 대해서 함께 배우려고 합니다. Và thời gian này chúng ta sẽ cùng nhau học về Timôthê ạ. 이 성경에요. 디모데의 일생 전체가 기록된 게 아니라 Trong sách Kinh Thánh thì không phải là ghi chép toàn bộ cái đời sống của Timôthê đâu ạ. 사도행전에 부분적으로 기록이 되어 있습니다. Mà một phần trong đời sống của Timôthê được ghi chép ở trong sách Công vụ các sứ đồ ạ. 그래서 좀 기록된 말씀들을 통해서 디모데가 어떤 신앙이 있었는지 같이 생각을 해보고요. Thì giờ này chúng ta sẽ cùng nhau thông qua những cái nội dung đã được ghi chép ở trong sách Kinh Thánh đó, thông qua một phần cuộc đời của Timôthê đã được ghi chép trong sách Kinh Thánh đó mà cùng nhau tìm hiểu và học xem là Timôthê đã mang theo một cái đời sống đức tin như thế nào ạ. 디모데전서, 디모데후서는 사도 바울께서 디모데에게 보낸 편지잖아요. Trong phải sách Timôthê nhất và Timôthê 2 là những bức thư do sứ đồ Phaolô đã gửi cho Timôthê hay sao ạ? 동시에 우리에게 보내주신 편지기도 합니다. Và đồng thời đó cũng là bức thư mà gửi cho chính chúng ta nữa. 그래서 그 내용 중에 일부로 같이 교훈을 받아보도록 하겠습니다. Chúng ta sẽ cùng nhau rút ra bài học thông qua một phần ở trong đó ạ. 먼저 이 디모데 전서 후서 기록 연대를
알아야 되는데요. Trước tiên là chúng ta cần phải biết được cái niên đại đã ghi chép sách Timôthê nhất 2 là gì ạ? 기록 연대를 알기 위해선 사도 바울이 감옥에 2번 갇혔다라는 것을 알아야 됩니다. Và để biết được cái niên đại ghi chép sách Timôthê nhất, Timôthê 2 thì chúng ta cũng phải biết được rằng Phaolô đã bị bắt giam ở trong ngục 2 lần ạ. 사도 바울이 첫 번째 감옥에 갇혔을 때 이제 가택연금 당했을 때가 사도행전 28장입니다. Cái lần mà sứ đồ Phaolô bị bắt giam lần đầu tiên đó là bị quản thúc tại nhà trong vòng 2 năm ạ. 유대인들이 죄 없는 바울을 고소했잖아요. Những người Do Thái thì đã tố cáo Phaolô là một người không có tội, đúng không ạ? 그래서 바울이 재판을 받기 전에 2년 동안 셋집에서 있었습니다. Thế là để trước khi mà sứ đồ Phaolô đi chịu xét xử thì đã ở trong một nhà thuê trong vòng 2 năm ạ. 집 안에서는 자유가 있었어요. Nhưng mà ở trong cái nhà thuê đó thì sứ đồ Phaolô có được sự tự do ạ. 그래서 그때 우리가 알고 있는 옥중서신 4권이 기록이 됩니다. Thế là lúc đó thì sứ đồ Phaolô đã ghi chép 4 sách ở trong ngục mà như chúng ta đã biết đấy ạ. 뭐죠? Là gì ạ? Sách gì ạ? 에베소서, Ephesos ạ, 빌립보서, Philip ạ, 골로새서, Colosse ạ 빌레몬서입니다. và Philemon ạ. 그래서 바울은 그 옥중서신 4권을 첫 번째 그 가택연금 했을 때 쓰고요. 4 sách đó là cái sách trong ngục mà sứ đồ đã viết khi mà sứ đồ Phaolô bị quản thúc tại nhà đấy ạ. 그리고 그때 자기를 찾아온 사람들에게 복음을 전하고 그리스도 예수에 대해서 말씀을 전했습니다. Lúc đó thì sứ đồ Phaolô cũng đã truyền giảng và truyền giao về Đấng Christ Giêsu cho những người tìm đến mình tại nhà thuê đó ạ. 바울은 죄가 없었거든요. 증거가 없었기 때문에 풀려났습니다. 2년 후에. Bởi vì sứ đồ Phaolô không có tội lỗi và họ cũng không có bằng chứng gì hết. Thế là sau 2 năm thì họ đã thả sứ đồ Phaolô ra. 그리고 이제 4년 동안 복음을 전하는데요. Và sứ đồ Phaolô đã truyền giảng trong vòng 4 năm ạ. 그때 디모데 전서와 디도서가 기록이 됩니다. Và lúc đó thì sách Timôthê nhất và Timôthê 2 đã được ghi chép ạ. 그리고 바울이 4년 동안 이제 전도했는데 4년째 됐을 때 아주 큰 사건이 터집니다. 다시 말씀하세요. 바울이 4년 동안 전도했는데요. 4년째 됐을 때 아주 큰 사건이 하나 터져요. Sứ đồ Phaolô thì đã truyền giảng trong vòng 4 năm, nhưng mà đến năm thứ 4 thì đã xảy ra một cái vụ việc rất là lớn ạ. AD 64년에 로마에서 불이 크게 납니다. Vào năm 64 sau công nguyên thì ở tại thành Roma đã xảy ra một vụ hỏa hoạn lớn ạ. 불이 6일 동안 났어요. Và vụ hỏa hoạn đó đã xảy ra trong vòng 6 ngày ạ. 로마 지역이 14구역으로 나눠져 있었는데 4구역을 빼고 10개 구역이 다 불에 탑니다. Ở thành Roma thì có 14 vùng ạ. Và ngoại trừ 4 vùng ra thì tất cả những vùng còn lại đều đã bị thiêu rụi hết ạ. 예를 들면 호치민시, 하노이시 면적의 70%가 다 불이 탄 거예요. Ví dụ như là giống như kiểu là ở diện tích ở Hồ Chí Minh và Hà Nội là 70% đã bị thiêu cháy hết đấy ạ. 민심이 흉흉해졌습니다. Và lúc đó thì lòng dân trở nên rất hoang mang ạ. 그때 황제가 네로 황제였는데요. Và lúc đó thì vua hoàng đế ở Roma là Nero ạ. 네로 황제는 자신에게 향한 비난의 화살을 다른 곳으로 돌릴 대상을 찾습니다. Và Nero đã bắt đầu tìm ra cái đối tượng khác để có thể chịu những cái mũi tên chỉ trích mà người dân hướng đến mình á. 그 대상이 바로 그리스도인들이었어요. Và đối tượng đó chính là Cơ đốc nhân ạ. 왜냐하면 그 네 구역 중에 불에 안 탄 그 두 구역에 유대인들과 그리스도인들이 모여서 살았습니다. Bởi vì 4 cái vùng mà không có bị cháy thì trong đó có 2 vùng là chỗ của những người Do Thái và những Cơ đốc nhân ở nhóm họp ạ. 그리고 이 그리스도인들은 황제 숭상을 안 하잖아요. Và những Cơ đốc nhân thì không có thờ thần tượng, đúng không ạ? 일반적인 사람 구원 안 받은 사람들이 봤을 때 이상하거든요. Và những Cơ đốc nhân thì không có giống như người bình thường nữa. Khi mà những người khác nhìn vào thì thấy Cơ đốc nhân không có giống như người thường. 우리 그리스도인들도 열심히 신앙생활하면 어때요? 주변 사람들이 이상하게 보죠. Khi những Cơ đốc nhân chúng ta thực hiện đời sống đức tin chăm chỉ thì sao ạ? Thì những người xung quanh sẽ nhìn chúng ta như là người kỳ lạ, đúng không ạ? 그래서 네로가요. 로마에 불을 지른 사람은 그리스도인들이다 해가지고요. 그때 엄청난 핍박을 합니다. Thế nên lúc đó thì hoàng đế Nero đã nói rằng chính những người Do Thái, những Cơ đốc nhân đó đã đốt cháy thành ạ. 그때 베드로와 바울이 옥에 갇혀요. Lúc đó thì đã trở nên hỗn loạn lớn và lúc đó thì Phaolô đã bị bắt vào trong tù ạ. 그리고 결국 베드로는 십자가에 못 박혀서 거꾸로 못 박혀서 죽고요. Lúc đó thì Phi-e-rơ đã bị bắt vào trong tù. Lúc đó thì Phi-e-rơ đã bị treo ngược chết ạ. 바울은 목이 잘려서 죽습니다. Còn Phaolô thì đã bị chém đầu chết ạ. 그 두 번째 감옥에 갇혔을 때 바울이 썼던 그 서신서가 디모데 후서입니다.
Và lần thứ hai khi mà bị bắt giam vào trong ngục ạ, thì cái bức thư mà sứ đồ Phaolô đã viết đó chính là Timôthê 2. 바울도 자기의 죽음이 얼마 남지 않았다는 것을 예감했던 것 같아요. Có vẻ như là sứ đồ Phaolô đã dự đoán trước là cái chết nó không còn là xa với mình nữa rồi. 그래서 디모데후서에 보면 디모데에게 너는 어서 내게로 o라. Thế nếu chúng ta đọc ở trong sách Timôthê 2 thì sẽ xuất hiện cái nội dung là phần con hãy mau chóng đến với ta. 겨울 전에 너는 어서 오라. Con hãy cố gắng đến trước mùa đông ạ. 그런 이야기 하거든요. Trong sách Kinh Thánh sứ đồ Phaolô ở trong Timôthê 2 sứ đồ Phaolô có nói những câu như thế vậy đấy ạ. 죽음을 앞두고 있는 위대한 전도자가 후세대 또 복음을 전하고 교회를 세우기 위한 중요한 일꾼인 디모데에게 이 서신서를 보내는 거예요. Sứ đồ Phaolô là một nhà truyền giảng tuyệt vời như vậy, khi mà đứng trước cái chết rồi thì đã nói những cái lời như thế vậy cho Timôthê là một người ở thế hệ sau để có thể làm tiếp nối cái công việc xây dựng hội thánh và truyền giảng Tin lành ạ. 그런데 디모데만 전도자인 게 아니라 우리도 전도자죠. Nhưng mà không phải chỉ mỗi Timôthê là nhà truyền đạo đâu, mà chúng ta cũng là nhà truyền đạo ạ. 솔로몬이 자기를 소개할 때 전도자라고 소개를 합니다. Salomon khi giới thiệu về bản thân mình thì có giới thiệu mình là một nhà truyền đạo ạ. 다윗의 아들, 예루살렘 왕, 그리고 전도자라고 자기를 소개해요. Nhưng ông giới thiệu là con trai của David, vua của Jerusalem, nhà truyền đạo ạ. 우리도 전도자입니다. Chúng ta cũng là nhà truyền đạo ạ. 그래서 바울이 나에게 주는 편지라고 읽으면 감동이, 교훈이 배가 될 거예요. Thế khi mà chúng ta đọc sách Timôthê nhất 2 với cái suy nghĩ là đó là lời mà sứ đồ Phaolô đã viết và gửi cho mình thì sẽ cảm động ạ. 성경을 잘 읽으려면 하나님 아버지께서 내게 직접 하시는 말씀으로 읽을 때 더 말씀이 잘 들어옵니다. Khi chúng ta đọc sách Kinh Thánh mà chúng ta đọc với đem theo cái tấm lòng là đó là lời mà Đức Trời đã trực tiếp phán với mình như vậy thì lời của Chúa sẽ đi vào trong chúng ta. 잠언에 보면 내 아들아 이런 말씀이 반복해서 나옵니다. Ở trong sách Châm ngôn những cái câu như thế này cứ liên tục được lặp đi lặp lại. Hỡi con ta. 내 아들아. Hỡi con ta. 정말 아버지 되신 하나님께서 내게 주신 말씀으로 받고 읽고 묵상할 때 그 기쁨과 감동이 배가 돼요. Thực sự khi mà chúng ta đọc lời đó đem theo cái tấm lòng thực sự đó là lời mà dành cho mình đón nhận như vậy, mình suy ngẫm thì mình sẽ đón nhận được nhiều điều ạ. 성경은 내게 주신 책입니다. Sách Kinh Thánh là cuốn sách mà Chúa ban cho mình ạ. 그러면 디모데의 신앙이 어땠을까? Nếu vậy thì đời sống đức tin của Timôthê là một đời sống như thế nào ạ? 디모데는요 우선순위를 확실히 세운 신앙인이었어요. Timôthê là một người của đức tin, là một người đã luôn xây dựng ở cái thứ tự ưu tiên của mình thật vững chắc ạ. 사도행전 16장 2절 Chúng ta mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 16 câu 2. 같이 읽겠습니다. Cùng đọc với nhau nhé. 디모데는 루스드라와 이고니오에 있는 형제들에게 칭찬받는 자니 루스드라는 디모데 고향입니다. Lystra là quê hương của Timôthê ạ. 이고니오는 루스드라에서 한 30에서 40km 정도 떨어져 있어요. Và Iconi là một vùng mà cách xa Lystra khoảng 30 đến 40 km ạ. 그런데 디모데가 이고니오에 있는 형제들에게도 칭찬을 받았다. 무슨 뜻입니까? Như vậy nhưng mà Timôthê lại được các anh em ở Iconi đều làm chứng tốt. Thế lời này có nghĩa là gì vậy ạ? 아니 알아야 칭찬하잖아요. Phải biết về người ta thì mới có thể làm chứng tốt được, đúng không ạ? 모르는 사람은 어떻게 칭찬해요? Không biết thì làm sao mà có thể làm chứng tốt, làm sao có thể khen được, đúng không ạ? 자, 이고니오에 있는 형제들도 디모데를 알았던 겁니다. Điều này có nghĩa là những anh chị em ở Iconi cũng đều biết đến Timôthê ạ. 그러니까 이고니온에 있는 형제들도 디모데가 어떤 신앙생활을 하고 어떻게 살아가는지 알고 칭찬을 했다는 거예요. Điều này có nghĩa là các anh em ở Iconi cũng đều biết Timôthê là một người có cái đời sống đức tin như thế nào, rồi đời sống ra sao. 이고니온에는 유대인 회당이 있어서 사람들이 모여서 말씀을 들을 수 있었고, 네, 거기까지. Ở Iconi thì có nhà hội và các 유대인의 회당. có nhà hội của người Do Thái và mọi người có thể nhóm ở Iconi đó để nhóm họp và học lời của Chúa. 그리고 바울이 거기서 복음을 전했기 때문에 많은 사람들이 구원을 받았었습니다. Và bởi vì sứ đồ Phaolô đã truyền giảng tại Iconi, thế nên ở đó có nhiều người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그런데 사도행전을 읽어보면 루스드라에는 유대인의 회당이 없거든요. Thế nhưng khi chúng ta đọc ở trong sách Công vụ các sứ đồ thì sẽ biết được rằng tại Lystra thì không có nhà hội ạ.
오히려 제우스 신당이 있고요. 그 신당에서 제우스를 섬기는 제사장이 있었어요. Mà ngược lại ở tại đó còn có đền thờ thần Zeus ạ. Và có thầy tế lễ của thần Zeus nữa ạ. 이로 보건대 아마 루스드라에 있던 형제 자매님들이 어떤 모임이 있을 때는 이고니온까지 가서 모였던 것 같습니다. Và thông qua cái điều này thì có thể đoán được rằng chắc là khi mà có nhóm họp như vậy thì các anh chị em ở Lystra đã di chuyển xuống Iconi để nhóm họp và thông công cùng với mọi người ạ. 이 사역교회 같은 경우도 큰 행사가 있으면 건터에서 오시잖아요. Ví dụ như ở Hội Thánh Sài Gòn khi mà có tổ chức một sự kiện gì lớn ấy, thì các anh chị em dưới Cần Thơ cũng sẽ lên đúng không ạ? 디모데가 이고니온까지 와서 이렇게 신앙생활하는 모습들을 다 봤던 겁니다. Và có lẽ là các anh chị em ở Iconi đều đã thấy hết cái hình ảnh mà Timôthê từ tận Lystra đi lên trên này để cùng nhóm họp và thực hiện đời sống đức tin ạ. 30에서 40km 떨어져 있으니까요. Bởi vì cách xa 30-40 km mà. 집에서. từ nhà Timôthê lên ạ. 디모데가 그때 학생이었으면 공부도 해야 됐고. Nếu như lúc đó mà Timôthê là học sinh thì cũng phải học hành đúng không ạ? 디모데가 졸업했다면 일도 했어야 되는데 Và nếu như lúc đó Timôthê đã tốt nghiệp rồi thì cũng phải đi làm việc. 디모데는 늘 이 모임에 적극적으로 참석을 했던 사람이었습니다. Nhưng mà Timôthê là một người đã luôn luôn tích cực tham gia tất cả các buổi nhóm họp ạ. 루스드라에서 이고니온까지 뭐 타고 갔을까요? Vậy thì liệu rằng Timôthê đã đi phương tiện gì từ Lystra đến Iconi ạ? 그래? Đi Grab ạ? 그래가 없었겠죠. Chắc thời đó thì chắc không có Grab đâu ạ. 걸어갔을 거예요. Có lẽ là đi bộ ạ. 비가 와도 갔을 겁니다. Có lẽ là dù trời mưa cũng đi ạ. 그 정도 신앙을 보니까 형제님들이 칭찬을 했던 거예요. Khi nhìn vào cái đời sống đức tin ở một cái mức độ như thế vậy thì các anh em ở Iconi đã khen ngợi, làm chứng tốt về Timôthê ạ. 교회 형제자매님들이 칭찬하는 분들은 공부 잘하는 사람이 아닙니다. Những người mà các anh chị em ở trong hội thánh làm chứng tốt, khen ngợi không phải là những người học giỏi đâu ạ. 똑똑한 사람도 아닙니다. Cũng không phải là những người thông minh đâu ạ. 잘생긴 사람도 아닙니다. Cũng không phải là những người đẹp trai đâu ạ. 그리스도를 잘 섬기는 사람이 교회에서 칭찬을 받아요. Những người nào mà phục vụ đấng Christ thì sẽ được khen ngợi, được làm chứng tốt ở trong hội thánh ạ. 디모데는 정말 우선 모였고 늘 하나님을 우선했던 사람이었습니다. Timôthê là một người luôn có cái thứ tự ưu tiên của mình là công việc của Chúa ạ. 빌립보서 2장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Philip ạ. (2장 21절) Đoạn 2 câu 21 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 저희가 다 자기 일을 구하고 그리스도 예수 일을 구하지 아니하되 của Đức Chúa Giêsu Christ. 자기 일이 베트남 성경에는 자기 이익이라고 되어 있습니다. Kinh Thánh tiếng Hàn thì có nói việc lợi ích riêng của mình là công việc của mình ạ. 그죠? Đúng không ạ? 디모데도 자기 일이 있었을 텐데 Rõ ràng là Timôthê cũng đã có việc riêng của mình. 그는 먼저 그리스도 일을 구했던 사람이에요. Nhưng mà Timôthê là một người đã quan tâm đến công việc của Đấng Christ trước ạ. 주님의 기쁨을 구했던 사람이었습니다. Là một người đã tìm cái niềm vui của Chúa trước ạ. 그리스도 일이 무엇입니까? Vậy thì công việc của Đức Chúa Giêsu Christ là gì ạ? 22절 Câu 22 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 디모데의 연단을 너희가 안 하니 자식이 아벨기암 같이 나와 함께 복음을 위하여 수고하였느니라. 복음을 위한 수고가 그리스도 일이에요. Sự vất vả và phục vụ vì Tin lành ạ, đó chính là công việc của Đấng Christ Giêsu đấy ạ. 복음을 위해 수고하는 것. Cái việc vất vả vì Tin lành ạ. 봉사하는 것. Việc phục vụ ạ. 복음을 위해 수고하기 위해 같이 모이는 것. Rồi cái việc mà cùng nhóm họp lại để cùng nhau phục vụ vì Tin lành ạ. 함께 말씀을 배우는 것. Cái việc cùng học lời của Chúa. 교제하고 봉사하는 게요. 다 복음을 위해 협력하는 수고입니다. Và cái việc mà cùng thông công và vất vả như thế vậy, tất cả đều là phục vụ Tin lành đấy ạ. 왜 우리가 수련회 왔죠? Tại sao chúng ta đến hội tu dưỡng ạ? 힘을 얻어서 또 복음을 위해 수고하고 복음을 전하기 위해서잖아요. Để chúng ta nhận được thêm sức để tiếp tục vất vả vì Tin lành và truyền giao Tin lành đúng không ạ? 디모데는 늘
그리스도의 일이 우선이었습니다. Đối với Timôthê thì công việc của Đức Chúa Giêsu Christ luôn là ưu tiên ạ. 네, 우리도 그렇게 할 수 있어요. Và chúng ta cũng có thể làm như thế vậy ạ. 보통 교회에서 일정을 미리 올려드립니다. Bình thường thì ở hội thánh á, lịch trình của hội thánh sẽ được đăng lên trước ạ. 그러죠. Đúng không ạ? 그 일정은 늘 우선이어야 돼요. Và cái lịch trình ở trong hội thánh đó chúng ta phải luôn ưu tiên trước ạ. 그 일정이 우선이고 내 개인 일정, 다른 사람과 만나는 일정은 그 다음으로 해야 됩니다. Cái lịch trình của hội thánh đó phải ưu tiên trước, còn những cái lịch hẹn gặp người khác á, thì chúng ta phải đẩy lùi ra đằng sau ạ. 그게 그리스도 일에 우선하는 거예요. Đấy mới là đặt để công việc của Đấng Christ Giêsu lên ưu tiên đấy ạ. 그게 복음을 위해 같이 수고하는 겁니다. Đó mới là cùng phục vụ vì Tin lành đấy ạ. 먼저 그리스도 일, 주의 일을 하면요, 주님이 분명히 축복을 해주십니다. Nếu như tìm kiếm công việc của Đấng Christ Giêsu trước á, thì sẽ được Chúa chúc phúc cho ạ. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Trước hết hãy tìm kiếm vương quốc đời trời và sự công chính của Ngài ạ. 그 다음 구절 기억하시죠? Cho mọi người cũng nhớ đến cái câu phía sau rồi đúng không ạ? 그리하면 이 모든 것을 너에게 더하시리라. Thì Ngài sẽ ban cho các con mọi điều ấy nữa ạ. 먼저 주님 일을 구하면요, 주님이 나머지는 다 챙겨 주십니다. Nếu như chúng ta làm và tìm kiếm công việc của Chúa trước á, thì mọi điều còn lại Chúa sẽ lấp đầy cho hết ạ. 우리는 먼저 그리스도 일이 돼야 돼요. Thế nên là đối với chúng ta thì công việc của Đấng Christ phải là ưu tiên trước ạ. 그게 디모데 신앙입니다. Và đó chính là đời sống đức tin của Timôthê đấy ạ. 그게 그리스도의 군사다운 모습이에요. Và đó chính là cái hình ảnh ra dáng là một cơ đốc nhân đấy ạ. 디모데 후서 Chúng ta mở sách Timôthê 2 ạ. 2장 Đoạn 2 ạ. 삼 절에서 4절입니다. Câu 3, câu 4 ạ. 디모데후서 2장 3절에서 4절. Timôthê 2 đoạn 2 câu 3 câu 4 ạ. 내가 그리스도 예수의 좋은 군사로 나와 함께 고난을 받을지니. Hãy cùng ta chịu khổ như một người lính dũng cảm của Đấng Christ Giêsu. 네, 그리스도의 군사, Người lính dũng cảm của Đấng Christ Giêsu ạ. 복음을 위해 함께 고난을 받을지니. Cùng ta chịu khổ ạ. 군인의 특징이 무엇입니까? Đặc trưng của người lính là gì ạ? 군인이 어떤 사람들입니까? Người lính là những người như thế nào ạ? 4절 같이 읽겠습니다. Câu 4 nữa chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 군사로 다니는 자는 자기 생활에 얽매이는 자가 하나도 없나니 이는 군사로 모집한 자를 기쁘게 하려 함이라. 군인들의 특징은 Đặc trưng của người lính 명령에 복종하는 겁니다. đó là phục tùng mệnh lệnh ạ. 내 감정과 상관없이, Không có liên quan đến cảm xúc của cá nhân 내 mình 일정과 상관없이 và cũng không có liên quan đến cái lịch trình của mình ạ. 나를 부르신 분의 명령에 순종하는 거예요. Mà cứ vâng theo cái mệnh lệnh mà Đấng đã phán với mình ạ. 그게 디모데 신앙이었습니다. Và đó chính là đời sống đức tin của Timôthê đấy ạ. 그리고 디모데는요, 늘 작은 일에 순종했던 사람이었던 것 같아요. Và có vẻ như Timôthê cũng là một người luôn luôn vâng phục ạ, từ những việc nhỏ ạ. 그러니까 바울이 다른 교회 보낼 때 늘 디모데를 생각했습니다. Bởi vì mỗi khi mà sai ai đó đi đến hội thánh khác thì sứ đồ Phaolô luôn nhớ đến Timôthê ạ. 바울이 바쁘잖아요. Sứ đồ Phaolô thì bận mà đúng không ạ? 자기가 갈 수 없을 때는 누군가를 보내야 되는데 Lúc mà bản thân Phaolô không đi được ạ thì Phaolô phải sai ai đó đi ạ. 보면 바울이 늘 디모데를 보내요. Nhưng mà chúng ta đọc thì sẽ thấy được rằng sứ đồ Phaolô thì luôn sai Timôthê đi ạ. 바울이 디모데를 에베소 교회에 보내고요. Sứ đồ Phaolô sai Timôthê đi đến hội thánh Ephesos ạ. 바울이 디모데를 데살로니가 교회도 보내고요. Rồi Phaolô cũng sai Timôthê đến hội thánh Thessalonica. 바울이 디모데를 고린도 교회도 보냅니다. Phaolô cũng sai Timôthê đến hội thánh Cô-rinh-tô nữa. 그리고 바울이 빌립보 교회도 디모데를 보내고 싶어 했어요. Rồi Phaolô cũng muốn sai Timôthê đi đến hội thánh Philip nữa ạ. 왜 바울은 늘 디모데를 보냈을까요? Vậy thì tại sao Phaolô lại luôn sai Timôthê đi ạ? 다른 사람 보내도 되잖아요. Chẳng phải là có thể sai người khác đi hay sao ạ? 늘 바울이 먼저 생각나는 사람이 디모데였던 것 같아요. Nhưng mà có vẻ như cái người mà Phaolô luôn nghĩ đến và nhớ đến đầu tiên đó là Timôthê ạ. 교회를 맡기려고 부탁을 할 때 가장 먼저 생각나는 분들이 누구냐면 작은 일에도 충성하는 분들입니다. Khi mà muốn giao việc của hội thánh cho ai đó thì sẽ nghĩ đến ai và muốn giao cho ai đầu tiên. Đó là những người mà trung tín từ những cái vâng phục từ những việc nhỏ.
교회에서 누구에게 일을 부탁합니까? Ở hội thánh thì sẽ giao việc cho ai ạ? 똑똑한 사람 아닙니다. Có phải là người thông minh không ạ? Không đâu ạ. 간증 잘하는 사람 아닙니다. Có phải là người làm chứng tốt không ạ? Không đâu ạ. 작은 일에도 끝까지 충성하는 사람, 순종하는 사람에게 일을 맡겨요. Mà sẽ giao việc cho những cái người mà trung tín và vâng phục từ những việc nhỏ đến cùng ạ. 하나님은 우리 마음을 아시고 우리 생활을 아십니다. Đức Chúa Trời Ngài biết rõ tấm lòng của chúng ta và Ngài cũng biết được cái sinh hoạt đời sống của chúng ta. 작은 일에 충성하는지 안 하는지도 아셔요. Và Ngài cũng biết được rằng chúng ta có trung tín từ việc nhỏ hay không ạ. 작은 일에 충성하는 사람에게 주님이 일을 더 맡기셔요. Đối với người nào mà trung tín từ việc nhỏ thì Chúa sẽ càng giao việc cho hơn ạ. 마태복음 25장 Sách Ma-thi-ơ đoạn 25. (21절입니다) Câu 21 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 그 주인이 이르되 잘하였도다 착하고 충성된 종아 내가 작은 일에 충성하였음에 내가 많은 것으로 내게 맡기리니 내 주인의 즐거움에 참여할지어다 하고 주인이요 이제 멀리 떠나기 전에 종들에게 달란트를 맡겼어요. Trước khi mà chủ đi xa thì chủ đã ban cho các thầy tớ những ta lâng ạ. 5달란트 받은 자가 장사해서 5달란트를 남겼습니다. Cái người mà nhận được 5 ta lâng thì cũng đã để có lời 5 ta lâng ạ. 2달란트 받은 자가 2달란트 남겼어요. Người mà nhận được 2 ta lâng thì cũng đã để lại được 2 ta lâng ạ. 그런데 주인의 칭찬이 같습니다. Mà cả hai người đều nhận được cái lời khen giống nhau từ chủ ạ. 그리고 칭찬은 뭐냐면 Và cái lời khen đó là gì ạ? 착하고 충성된 종아 내가 작은 일에 충성하였음에 Hỡi đầy tớ ngay lành và trung tín kia, được lắm người đã trung tín trong việc nhỏ. 내가 많은 것으로 내게 맡기리니 Ta sẽ đặt ngươi cai quản nhiều ạ. 작은 일에 순종하는 사람에게 하나님은요 일을 더 주셔요. Đức Trời sẽ ban thêm việc cho cái người trung tín trong việc nhỏ. 목사님이나 임원 형제님들이 이렇게 부탁을 한다는 것은 Việc mà mục sư hay là các anh chị trong ban phục vụ nhờ vào chúng ta làm cái điều gì đó 주님이 내게 일을 주셨다라고 생각하시고 하시면 됩니다. thì chúng ta chỉ cần nghĩ rằng đó là Chúa đã giao cho mình rồi làm là được ạ. 충성되게 하면 주님이 일을 더 주셔요. Nếu như chúng ta đã làm trung tín thì Chúa sẽ ban thêm cho ạ. 그러니까 봉사가 많다고 하는 것은 불평한 일이 아닙니다. Thế cái việc mà có nhiều việc phục vụ đó không phải là việc để chúng ta bất mãn ạ. 나를 충성되게 여기셔서 일을 더 주신 거거든요. Đó là bởi vì Chúa xét mình là trung tín nên Chúa ban thêm việc cho mình ạ. 같은 봉사를 오랫동안 하고 있는 것은 불평할 일이 아니에요. Và cái việc mà làm một cái công việc phục vụ giống nhau trong một thời gian lâu dài như vậy, đó không phải là việc để mình cảm thấy bất bình, bất mãn đâu ạ. 주님이 나를 충성되게 여기고 또 일을 맡기신 거거든요. Mà đó là bởi vì Chúa xét mình là trung tín và Chúa ban thêm việc cho mình đấy ạ. 우리는 작은 일에 충성해야 합니다. Chúng ta phải trung tín trong việc nhỏ. 베트남 많은 영혼들이 구원받기 원한다면 Nếu như chúng ta mong muốn rằng ở Việt Nam có nhiều linh hồn hơn nữa nhận được sự cứu rỗi, 내 곁에 하나님이 보내주신 그 영혼을 먼저 적극적으로 전도하셔요. thì hãy tích cực truyền giảng cho những cái linh hồn ở xung quanh mình trước đi ạ. 한 영혼을 위해 기도하십시오. Rồi hãy cầu nguyện vì một linh hồn đi ạ. 한 영혼을 위해 전도하십시오. Rồi hãy truyền giảng vì một linh hồn đi ạ. 한 영혼을 끈질기게 전도하십시오. Và hãy truyền giảng cho một linh hồn dai dẳng đi ạ. 작은 일에 충성하는 사람에게 주님이 더 맡기십니다. Người nào trung tín trong việc nhỏ thì Chúa sẽ giao thêm việc cho ạ. 에디오피아에 진리를 알고 싶었던 한 사람이 있었습니다. Có một hoạn quan người Ethiopia là một người muốn tìm kiếm chân lý ạ. 진리를 너무 알고 싶어서 에디오피아에서 예루살렘까지 왔어요. Bởi vì ông rất muốn tìm kiếm chân lý, thế nên ông đã đi tận từ Ethiopia lên Jerusalem. 1,500km가 넘습니다. Và cái quãng đường là hơn 1.500 km ạ. 근데 예루살렘에 왔는데 진리를 깨닫지 못했어요. Mặc dù đã đến Jerusalem nhưng ông đã không nhận biết ra chân lý ạ. 그리고 돌아가는데 Rồi sau đó ông trở về ạ. 하나님이 그 사람의 마음을 아시잖아요. Nhưng mà Đức Trời thì biết được tấm lòng của ông đúng không ạ? 그래서 사마리아에서 전도하고 있는 빌립을 부르십니다. Thế nên Chúa đã gọi Philip là một người đang truyền giảng ở Samaria. 저기 가사로 가는 길로 가라. Hãy đi xuống
đường đi xuống khá xa. 왜 사마리아에서 전도하고 있는 빌립을 부르셨을까요? Tại sao Chúa lại lại sai Philip là một người đang truyền giảng ở Samaria? 빌립은 전도하고 있었거든요. Đó là bởi vì Philip đang truyền giảng ạ. 빌립은 전도하고 있었습니다. Bởi vì Philip lúc đó đang truyền giảng ạ. 전도하는 빌립에게 또 다른 영혼을 맡기신 거예요. Nghĩa là Chúa lại giao cho Philip, người đang truyền giảng đó, linh hồn khác đấy ạ. 다윗은 아버지의 일을 충성되게 했던 사람입니다. David là một người đã trung tín trong công việc của cha mình ạ. 그러니까요, 하나님의 양, 이스라엘 백성을 맡기는 일도 하나님이 맡기셨어요. Thế nên Đức Trời cũng đã giao cho David cái công việc là chăm sóc chiên của Đức Trời là dân Israel ạ. 아버지 이새가 다윗을 굉장히 신뢰했던 것 같아요. Và có vẻ như cha của David là Giê-sê đã rất tin tưởng David ạ. 왜냐하면 Tại vì sao ạ? 이스라엘과 블레셋 전투가 있었거든요. Bởi vì lúc đó thì đã xảy ra cuộc chiến tranh giữa Israel và Philippines ạ. 그때 블레셋 두목이 골리앗입니다. Và lúc đó thì kẻ địch để mà đấu mà Israel phải đấu đó là tên Goliath ạ. 그때 이새의 8명의 아들 중에 3명이 전쟁에 참전하고 있었거든요. Lúc đó thì trong các con trai của Giê-sê thì có 3 con trai đầu đã đi ra mặt trận đó. 그러니까 아버지 입장에서 아들들이 안전한지 아닌지 궁금했던 거예요. Thế với cái lập trường là một người cha thì cũng lo lắng không biết là con của mình có an toàn hay không, đúng không ạ? 그래서 아들들이 잘 지내고 있는지, 그리고 그 아들들의 지휘관에게 좀 이렇게 먹을 것을 줘서 내 아들들이 좀 편하게 군대 생활할 수 있도록 한 아들을 보내는데 그 아들이 다윗입니다. Vì vậy, để xem các con có khỏe không, rồi biếu đồ ăn cho chỉ huy để các con của mình có thể sinh hoạt trong quân ngũ được thoải mái, nên đã sai một đứa con trai đi, đứa con trai đó là David. 전쟁에 참여하고 있는 3명의 형 말고도 다윗 위에 4명의 형이 더 있어요. Nhưng mà ngoài 3 cái người anh đã tham gia mặt trận ra thì ở bên trên David vẫn còn 4 người anh khác ạ. 근데 왜 아버지 이새가 가장 나이가 어린 막내 다윗을 보냈을까요? Nhưng mà tại sao Giê-sê lại sai David là đứa con còn nhỏ tuổi nhất và là con út như thế vậy ạ? 중요한 일은 믿을 만한 사람에게 맡기잖아요. Bởi vì thường những cái việc gì quan trọng sẽ giao cho cái người đáng tin cậy, đúng không ạ? 아버지가요, 다윗이라면 충성되게 할 수 있을 거라고 믿었던 것 같습니다. Và có vẻ như Giê-sê đã tin rằng nếu như là David ạ thì nó có thể làm tốt được ạ. 우리가 어떤 일이든지 작은 일에 먼저 충성해야 됩니다. Chúng ta cũng vậy, dù là bất cứ việc gì đi chăng nữa thì chúng ta cũng phải trung tín trong việc nhỏ ạ. 학생이면 공부를 열심히 해야 되고요. Nếu như là sinh viên thì phải học hành thật chăm chỉ ạ. 직장인이면 일을 열심히 해야 합니다. Và nếu như là người đi làm rồi thì phải làm việc chăm chỉ ạ. 내게 주어진 일이 있다면 Nếu như có việc nào đó mà mình đã được giao cho mình 그 일에 충성하는 것, thì việc mình trung tín làm công việc đó 그러면 주님이 잘했다고, 착하고 충성된 종이라고 칭찬하십니다. thế thì Chúa sẽ khen ngợi chúng ta rằng con đã làm tốt rồi, hỡi đầy tớ ngày lành của ta. 또 디모데는요, 고난 중에 순종했고 고난이 앞에 있는 걸 알고도 순종했습니다. Và Timôthê là một người đã vâng phục trong khổ nạn, mặc dù biết được phía trước rằng sẽ có những cái khổ nạn, hoạn nạn như vậy nhưng vẫn đã vâng phục ạ. 그러니까 어려움이 있는데 순종하고요. Nghĩa là mặc dù có khó khăn nhưng vẫn vâng phục ạ. 분명히 순종하면 어려울 텐데, 고난이 있을 텐데 그걸 알고도 순종했어요. Mặc dù biết rằng nếu như vâng phục ạ thì chắc chắn sẽ có những cái hoạn nạn khó khăn, mặc dù biết như thế vậy nhưng vẫn vâng phục ạ. 사도행전 16장 Chúng ta mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 16 ạ. 이 2절과 3절 사이에 어떤 일이 있었을까요? Giữa câu 2 với câu 3 đã xảy ra việc gì ạ? 바울이 디모데를 데리고 떠나기 전에 어떤 일이 있었을까요? Trước khi mà Phaolô muốn đem Timôthê đi theo á, thì đã có việc gì xảy ra? 바울이 디모데에게 어떤 부탁을 했겠죠. Chắc là mà Phaolô đã nhờ vả Timôthê cái điều gì đó, đúng không ạ? 디모데 형제님, Người anh em Timôthê ơi, 저랑 같이 복음을 전합시다. hãy cùng tôi truyền giảng tin lành. 저랑 같이 교회를 세우는 일에 같이 수고합시다. Hãy cùng tôi chịu vất vả cho công việc xây dựng hội thánh. 동의를 했으니까 바울이 데려갔겠죠. Bởi vì Timôthê đã đồng ý nên là Phaolô mới dẫn Timôthê đi theo, đúng không ạ? 근데 이때가 어떤 상황이냐면 Nhưng mà lúc đó là cái hoàn cảnh như thế nào ạ? 1절에 Ở trong câu 1 ạ. 뒷부분에 보시면요. 그 모친은 믿는 유대 여자요 부친은 헬라인이더라. Phía cuối câu 1 có nói là
Timôthê con trai của một nữ tín hữu người Do Thái và cha là người Hy Lạp ạ. 어머니는 그리스도인이에요. Mẹ là Cơ đốc nhân ạ. 아버지는요? Còn cha thì sao ạ? 아니었던 것 같아요. Cha thì không phải. 그러니까 여기 어머니 앞에 믿는이라는 단어가 있잖아요. Thế nên là trước cái trong này thì có nói là nữ tín hữu đúng không ạ? Mẹ là một nữ tín hữu ạ. 자, 그러면 아버지가 이때 구원을 받지 않았다면 Nếu vậy thì cha vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 주님 일을 하러 바울을 따라가는 게 쉬울까요, 어려울까요? Thì cái việc mà đi theo Phaolô mà truyền giảng ạ, là một việc dễ hay là khó ạ? 어렵습니다. Là một việc khó ạ. 아버지가 비난했을 수도 있고요. Có thể là sẽ bị cha chỉ trích ạ. 아버지가 구원 안 받으신 분들은 잘 아실 거예요. Mà những ai mà có cha vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi thì sẽ biết rõ cái hoàn cảnh này. 교회 열심히 다니고 교회에서 열심히 봉사하면 아버지가 칭찬하셔요, 뭐라고 하셔요? Khi mà đi hội thánh chăm chỉ rồi thực hiện đời sống đức tin phục vụ chăm chỉ ở trong hội thánh thì cha sẽ nói gì ạ? Sẽ nói gì ạ? 뭐라고 합니다. Sẽ mắng đúng không ạ? 네, 디모데는 바울을 따라간 거예요. Nhưng mà Timôthê vẫn đi theo Phaolô ạ. 그리고 바울을 따라가면 어떤 고난이 있을 것을 디모데가 알았을까요? 몰랐을까요? Nếu vậy thì liệu rằng ạ Timôthê có biết trước được rằng đi theo Phaolô thì sẽ gặp những cái điều gì hay không ạ? 알았습니다. Có lẽ là biết ạ. 왜냐하면 Bởi vì sao ạ? 바울이 Bởi vì 이 안디옥, 이고니온, 루스드라에서 당한 그 핍박을 디모데는 직접 다 눈으로 봤거든요. bởi vì Timôthê đã trực tiếp thấy bằng mắt của mình những cái việc và những sự bắt bớ mà Phaolô đã gặp phải ở tại Iconi, Lystra 안디옥. và Antioch ạ. 디모데후서 3장 Chúng ta mở sách Timôthê 2 đoạn 3 11절입니다. câu 11 ạ. 디모데후서 3장 11절. Sách Timôthê 2 đoạn 3 câu 11 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 핍박과 고난과 또한 안디옥과 이고니온과 루스드라에서 당한 일과 어떠한 핍박 받은 것을 내가 과연 보고 알았거니와 주께서 이 모든 것 가운데서 나를 건지셨느니라. 이 베트남어 성경에는 안 나옵니다. Trong kinh thánh tiếng Việt ạ thì không có xuất hiện cái thể hiện này ạ. 예, 한국 성경에 명확히 나와요. 네가 그걸 보고 알았거니와. Nhưng mà trong sách kinh thánh tiếng Hàn ạ thì đã nói rõ ràng là chính con đã thấy và biết những sự bắt bớ đó. 바울이 안디옥, 이고니온, 루스드라에서 어떤 핍박을 당했는지 사도행전 13장, 14장에 나오지 않습니까? Sứ đồ Phaolô đã phải chịu những cái cơn bắt bớ và hoạn nạn như thế nào thì chẳng phải ở trong sách Công vụ các sứ đồ đoạn 13 và 14 đã viết rõ hay sao? 바울이 안디옥에서 바나바와 함께 복음을 전하니까요. Tại thành Antioch thì sứ đồ Phaolô đã truyền giảng cùng với Barnabas. 이방인들이 많이 구원을 받았어요. Và lúc đó thì có nhiều dân ngoại đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러니까 유대인들이 질투를 내서 Thế lúc đó thì những người Do Thái họ đã ghen tị ạ. 귀부인들과 그 성내 유력자들을 선동해서 바울을 쫓아냅니다. Thì họ đã kích động những phụ nữ sùng đạo thuộc giới thượng lưu và những nhà lãnh đạo ở đó để mà đuổi Phaolô và Barnabas ra khỏi đó. 안디옥에서 쫓겨난 바울이 이제 이고니오에서 복음을 전하는데요. Sau khi bị đuổi khỏi Antioch thì Phaolô truyền giảng ở Iconi ạ. 많은 사람이 구원을 받아요. Lúc đó thì có nhiều người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러니까 또 질투하는 사람들이 이제 바울과 바나바에게 돌을 던져서 돌로 쳐 죽이려고 합니다. Thế là những người mà ghen tị thì lại đuổi đến đó để mà ném đá Phaolô và Barnabas. 그러니까 바울이 그 핍박을 피해서 이제 루스드라 가서 전도를 하는데 Thế nên là mà Phaolô lại để tránh cái sự bắt bớ đó nên đã đi xuống Lystra để truyền giảng. 아까 안디옥에서 바울을 핍박했던 사람들 그리고 이고니온에서 바울을 돌로 쳐 죽이려고 했던 사람들이 루스드라까지 와서 실제로 바울에게 돌을 던져요. Thế nên khi mà sứ đồ Phaolô truyền giảng ở Lystra thì những người mà ganh tị ở Antioch rồi những người mà tính ném đá chết Phaolô và Barnabas ở tại Iconi đó đã xuống tận Lystra để giết chết Phaolô ạ. 바울이 죽은 줄 알고 사람들이 성 밖으로 던져버립니다. Đã ném đá vào Phaolô và Phaolô lúc đó thì đã bị ngất đi và họ cứ tưởng là Phaolô đã
chết rồi nên là họ đem Phaolô ra bên ngoài thành ạ. 그때 바울이 임사 체험했거든요. Lúc đó thì Phaolô đã có cái trải nghiệm cận tử ạ. 천국에 갔다 왔어요. Đã đi lên thiên đàng đấy ạ. 그 고린도후서 12장 내용입니다. Và 고린도후서 12장. cái điều đó thì xuất hiện ở trong sách Cô-rinh-tô nhất Cô-rinh-tô 2 đoạn 12 ạ. 네. 그래서 바울이 이렇게 죽은 것처럼 쓰러져 있으니까요. 제자들이 구원받은 그리스도인들이 다윗을 둘러서서 이렇게 보고 있었어요. Lúc đó thì 바울을. Phaolô đã bị ngất và nằm ra đó mà. Nên là những cơ đốc nhân khác, những sứ đồ khác khi mà nhìn vào thì tưởng là Phaolô đã qua đời ạ. 디모데가 거기 있었을 겁니다. Và có lẽ trong những người mà xung quanh đó thì có Timôthê ạ. 디모데는 바울이 당한 핍박을 봤어요. Timôthê đã thấy cảnh Phaolô bị bắt bớ ạ. 근데 바울이 복음 전하자고 했을 때 같이 하자고 했을 때 순종해서 가잖아요. Nhưng mà lúc mà Phaolô nói với Timôthê rằng hãy cùng ta đi truyền giảng tin lành ạ, thì 그리고 Phaolô 지금- đã vâng phục và đi theo ạ. 그리고 당시 복음을 전하는 바울을 보면 육신적으로 좋을 게 하나도 없습니다. 그 당시 복음 전하고 있는 바울을 보면 Lúc đó khi mà Timôthê nhìn vào hình ảnh của Phaolô đang truyền giảng tin lành thì 육신적으로는 좋은 게 하나도 없어요. thấy rằng về mặt thể xác không có cái điều gì tốt đẹp ạ. 바울이 결혼했어요? 못했어요? Phaolô đã kết hôn chưa hay là chưa kết hôn ạ? 못했어요. Đã không thể kết hôn ạ. 바울 따라가면 바울처럼 결혼 못할 수도 있는 거예요. Nếu như mà đi theo Phaolô thì có thể là sẽ không kết hôn được giống như Phaolô ạ. 복음을 전한다고 했을 때 사람들에게 환영을 많이 받습니까? 핍박을 많이 받습니까? Khi truyền giảng như vậy thì được nhiều người ngợi khen hay là bị bắt bớ nhiều ạ? 핍박을 받아요. Sẽ bị bắt bớ ạ. 바울처럼 돌 맞아 죽을 수도 있어요. Và có thể là sẽ bị ném đá chết giống như Phaolô ạ. 그렇다고 그 당시 형제 자매님들 모든 형제 자매님들이 바울에게 잘해줬습니까? Và lúc thời bấy giờ thì có phải là tất cả các tín hữu đều đối xử tốt với Phaolô không ạ? 그것도 아니에요. Cũng không phải như thế đâu ạ. 고린도 교회 성도들은 바울을 비난했습니다. Các thánh đồ ở hội thánh Cô-rinh-tô ạ đã chỉ trích Phaolô ạ. 돈 벌려고 복음 전하는 거야. Ông đấy truyền giảng để kiếm tiền. 그리고 고린도 교회 성도들은 바울을 비하했습니다. Và những thánh đồ ở Cô-rinh-tô ạ đã hạ thấp Phaolô xuống ạ. 바울은 12제자도 아니었어. Phaolô cũng không phải là một trong 12 sứ đồ. 사도도 아닌데 왜 저래? Cũng không phải là sứ đồ mà sao lại làm như thế? 고린도 교회 성도들에게 복음을 전했던 분이 바울이거든요. Nhưng mà cái người truyền giảng cho những thánh đồ ở Cô-rinh-tô là ai? Là chính là Phaolô mà. 근데 바울이 비난을 받아요. Nhưng mà Phaolô lại bị chỉ trích từ họ ạ. 바울을 따라가면 디모데도 바울처럼 살 확률이 높습니다. Nếu như đi theo Phaolô thì cái xác suất mà Timôthê sẽ sống giống như Phaolô là cao đấy ạ. 디모데가 그걸 알았을까요? 몰랐을까요? Vậy thì liệu rằng Timôthê biết trước điều đó hay là chưa biết trước ạ? 알죠? Biết chứ ạ? 우리도 어떤 선택을 하기 전에는 꼼꼼히 다 따져 보잖아요. Khi mà chúng ta đưa ra một cái sự chọn lựa nào đó thì trước đó chúng ta cũng sẽ tính toán triệt để đúng không ạ? 어떻게든 손해 안 보려고 선택하잖아요. Chúng ta chọn lựa cái hướng nào đó để mình không có bị thiệt hại đúng không ạ? 그러니까 디모데는 고난이 앞에 있을 걸 알고도 순종해서 바울을 따라간 겁니다. Mặc dù Timôthê biết trước rằng phía trước của mình sẽ có những cái gian nan hoạn nạn như vậy, nhưng vẫn quyết đi theo Phaolô ạ. 구원받은 이후에도 부르심을 받은 이후에도 바울이 디모데를 교회에 보낼 때마다 순종해요. Và sau khi được kêu gọi như vậy thì mỗi khi Phaolô sai Timôthê đi đâu đó thì Timôthê đều vâng phục và làm theo ạ. 디모데 형제님 이번에 에베소에 좀 가셔서 거짓 교사들을 좀 잘 가르쳐 주시고 하나님 뜻에 대해 좀 잘 가르쳐 주십시오. Người anh em Timôthê ơi, lần này người anh em hãy đi đến hội thánh Ephesos 거짓 교사들을 책망하고 để trách mắng những anh em giả 바른 하나님의 뜻을 전해 주십시오. và hãy truyền giao về Đức Trời đúng đắn cho các anh em ở đó. 디모데 형제님 이번에는 데살로니가 교회도 좀 다녀와 주세요. Người anh em Timôthê ơi, lần này người anh em hãy đi đến hội thánh Thessalonica dùm tôi. 디모데 형제님 이번엔 고린도 교회도 좀 다녀와 주세요. Người anh em Timôthê ơi, lần này người anh em cũng hãy đi đến hội thánh Cô-rinh-tô dùm tôi. 또 저예요? Lại là tôi ạ. 저번에도 다녀왔는데요. Lần trước tôi mới đi rồi mà. 그러지 않았습니다. Có lẽ Timôthê đã không nói như vậy ạ. 디모데가 교회를 방문하러 가는 게 상 받으러 가는 것도 아니고 맛있는 걸 먹으러 가는 것도 아니에요. Việc mà Timôthê đi thăm các hội thánh như vậy không phải là đi đến để nhận thưởng hay là đi đến bởi vì được mời đến ăn đâu ạ. 어쨌든 가면 힘든 겁니다. Kiểu gì đi cũng sẽ mệt mỏi ạ. 그죠? Đúng không ạ? Khó khăn. 심지어 바울이 고린도 교회 성도들에게는요.
이런 말까지 합니다. 디모데가 가면 Thậm chí là sứ đồ Phaolô còn nói với những thánh đồ ở hội thánh Cô-rinh-tô rằng nếu như Timôthê đến đó 제발 좀 조심해서 디모데가 두려움 없이 너희 가운데 있게 해주라. thì làm ơn hãy cố gắng giúp cho anh ấy cảm thấy thoải mái giữa anh em ạ. 무슨 뜻이에요? Lời đó có nghĩa là gì ạ? 고린도 교회 성도들이 말과 행실에 조심하지 않으면 디모데가 두려워할 수도 있다는 거예요. Bởi vì nếu như mà các thánh đồ ở hội thánh Cô-rinh-tô mà không cẩn thận trong lời nói và hành động thì có thể khiến cho Timôthê cảm thấy không thoải mái, sợ hãi đấy ạ. 고린도 교회 성도분들 워낙 거칠었잖아요. Bởi vì các thánh đồ ở hội thánh Cô-rinh-tô thì luôn thô lỗ đúng không ạ? 근데 거기를 보내도 디모데는 네 하고 갑니다. Mặc dù bị sai đi đến đó nhưng Timôthê vẫn vâng phục và đi ạ. 고난이 있을 것을 알고도요. Mặc dù biết được rằng sẽ có khổ nạn ạ. 그러면 그 비결이 무엇이었을까요? Nếu vậy thì bí quyết đó là gì ạ? 왜 디모데는 고난이 있을 것 알고도 순종하고 갔을까요? Tại sao làm thế nào để Timôthê biết rõ ràng là biết trước rằng sẽ có những cái khó khăn, hoạn nạn như vậy nhưng vẫn vâng phục ạ và làm theo ạ? 디모데는 어떻게 작은 일에도 늘 순종했을까요? Và làm thế nào mà Timôthê có thể luôn vâng phục ở trong việc nhỏ ạ? 디모데는 어떻게 늘 그리스도의 일을 우선했을까요? Và làm thế nào mà Timôthê có thể luôn luôn coi công việc của Đấng Christ Jesus là ưu tiên trước ạ? 그 비결은 Bí quyết đó là 은혜입니다. ân điển ạ. 디모데가 너무 큰 은혜를 받았거든요. Đó là bởi vì Timôthê đã nhận được ân điển quá lớn ạ. 디모데가 살던 고향 루스드라가 어떤 곳이었습니까? Quê hương nơi mà Timôthê sống là một nơi như thế nào ạ? 우상 숭배로 가득한 곳이었어요. Lystra là một thành phố đầy dẫy thần tượng ạ. 바울이요 루스드라에 가서 앉아서부터 안진뱅이 단 사람을 고쳐줬습니다. Phaolô đi đến Lystra và đã chữa lành cho một người bị què hai chân từ lúc mới sinh ạ. 사람들이 난리가 났어요. Lúc đó thì mọi người đã bấn loạn ạ. 제우스를 섬기는 제사장이랑 사람들이 와가지고요 사람이신 바울 바나바에게 제사를 하려고 합니다. Lúc đó thì những người mà thờ phượng thần rớt cùng những thầy tế lễ thờ thần rớt đó đã đi đến trước Phaolô 바나바. và Barnabas 야 신들이 사람의 형상으로 왔다. và họ nói rằng các thần của chúng ta đã mặc lấy hình người và đến xuất hiện ở trước chúng ta. 신이다. Họ là thần. 사람들이요 바울 바나바에게 제사를 드리려 그랬어요. Lúc đó thì mọi người ở đó đến để tính dâng tế lễ lên cho Phaolô và Barnabas. 그때 바울이 하지 말라 그러잖아요. Nhưng mà Phaolô nói rằng đừng có làm như vậy ạ. 저희도 여러분과 같은 사람입니다. Bởi vì chúng tôi cũng chỉ là con người giống như các ông mà thôi ạ. 제발 이러지 마세요. Làm ơn đừng có làm như thế này ạ. 사람은 신이 아닙니다. Con người không phải là thần đâu. 제가 복음을 전하는 이유는 Lý do tôi truyền giảng Tin lành 이 헛된 일을 버리고 đó là để các ông hãy bỏ đi cái điều hư không này. 천지와 바다와 그 가운데 만유를 지으신 살아계신 하나님께 돌아오라고 제가 복음을 전하는 겁니다. Tôi truyền giảng Tin lành như thế này để các ông có thể bỏ đi những cái chuyện hư không đó, để các ông có thể quay trở về với Đức Trời là đấng hàng sống, là đấng đã tạo nên trời và đất, biển và muôn vật ạ. 저희한테 제사 지내지 말고 Đừng có dâng tế lễ cho chúng tôi 하나님을 믿으십시오. mà hãy tin vào Đức Chúa Trời đi ạ. 디모데가 그런 곳에서 구원받았거든요. Timôthê thì đã nhận được sự cứu rỗi tại nơi như thế vậy ạ. 디모데가 구원받지 않았다면 Nếu như Timôthê không nhận được sự cứu rỗi ạ 그냥 루스드라 사람들처럼 살다 죽었을 거예요. thì có lẽ là Timôthê cũng sẽ cứ sống giống như những người ở Lystra rồi chết đi ạ. 우리는요. Còn chúng ta thì sao? 우리가 구원을 받았습니다. Chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 내가 구원을 받았어요. Mình đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 우상 숭배가 가득한 이곳에서 내가 구원을 받았어요. Tại cái nơi đầy dẫy thần tượng như thế này mình đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 내가 구원받지 않았다면 지금 어디서 무엇을 하고 있겠습니까? Nếu như mình không nhận được sự cứu rỗi thì liệu rằng bây giờ mình đang ở đâu và làm gì ạ? 세상 사람들처럼 살았을 거예요. Có lẽ là mình sẽ sống giống như những người thế gian thôi ạ. 썩어질 것을 섬기고 붙들고 거기 매어서 살았을 겁니다. Có lẽ là mình cứ sống bám vào những cái thứ hư không và sống vì những cái thứ hư không đó ạ. 구원받지 않았다면 Nếu như không nhận được sự cứu rỗi ạ 우리도요 절에 가서 부처 앞에서 절했을 겁니다. thì có lẽ chúng ta cũng đi lên chùa rồi cúi lại trước tượng Phật ạ. 구원받지 않았다면 Nếu như chưa nhận được sự cứu rỗi ạ 육체의 쾌락을 쫓고 살았을 거예요. thì có lẽ chúng ta cũng đã sống mà chỉ đuổi theo cái dục vọng của thể xác và khoái lạc của chúng 소망 ta. 없이 불행하게 살았을 겁니다. Và có lẽ đã sống một cái đời sống bất hạnh, không có niềm hy vọng ạ.
여러분의 직장 동료들처럼, 학교 친구들처럼, 동네 사람들처럼 살았을 거예요. Và có lẽ là mọi người sẽ sống giống như những đồng nghiệp ở trong công ty của mọi người, hay là những người bạn xung quanh của mọi người, hay là những người hàng xóm sống xung quanh mọi người. 그런데 내가 구원을 받은 거예요. Nhưng mà mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi ạ. 이 우상 숭배가 가득한 곳에서. Tại một cái nơi đầy rẫy thần tượng như thế này. 놀라운 은혜 아닙니까? Đây không phải là một ân điển đáng kinh ngạc hay sao? 이보다 놀라운 은혜가 있습니까? Liệu rằng có ân điển nào lớn hơn ân điển này không ạ? 내가 구원받지 않았다면 하나님 사랑 몰랐을 거예요. Nếu như mình không nhận được sự cứu rỗi thì có lẽ là mình cũng không biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 내가 구원받지 않았다면 주님 사랑 몰랐을 겁니다. Và nếu như mình không nhận được sự cứu rỗi thì có lẽ mình đã không biết đến tình yêu của Chúa. 내가 구원받지 못했다면 이 형제자매님들의 큰 사랑을 알지 못했을 거예요. Và nếu như mình không nhận được sự cứu rỗi thì có lẽ mình đã không biết đến tình yêu thương lớn lao của các anh chị em. 내가 구원을 받았습니다. Mình đã nhận được sự cứu rỗi. 하나님의 자녀가 됐습니다. Mình đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 은혜를 받은 사람이 된 거예요. Mình đã trở thành một người nhận được ân điển của Đức Chúa Trời. 더 놀라운 것은 내가 그런 은혜를 받을 만한 자격이 없었다라는 거예요. Và một điều còn đáng kinh ngạc hơn đó là mình là một người không có tư cách để nhận được cái ân điển đó. 나는 죄인 중에 괴수였습니다. Mình là người cầm đầu trong những tội nhân. 바울이 고백했습니다. 난 죄인 중에 괴수라고. Sứ đồ Phaolô đã bộc bạch rằng tôi là người đứng đầu trong những tội nhân. 나는 세계 최고 죄인이라고. Tôi là tội nhân lớn nhất ở đây. 구원받기 전에 내 죄가 얼마나 많았습니까? Trước khi nhận được sự cứu rỗi tôi đã nhiều tội lỗi nhiều biết bao nhiêu ạ. 구원받은 후에도 죄가 있었거든요. Sau khi nhận được sự cứu rỗi tôi cũng có những cái tội lỗi ạ. 구원받기 전에 우리가 주님을 먼저 찾은 게 아니에요. Trước khi nhận được sự cứu rỗi không phải là chúng ta tìm đến với Chúa trước ạ, 주님이 나를 찾아오셨어요. mà Chúa đã tìm đến với chúng ta trước ạ. 그리고 주님이 나를 구원해 주셨어요. Và Chúa đã cứu rỗi mình ạ. 그 은혜를 받았기 때문에 Bởi vì mình đã nhận được ân điển đó ạ, 작은 일에 순종할 수 있고 nên mình có thể vâng phục trong việc nhỏ ạ. 고난인 줄 알면서도 순종할 수 있습니다. Và trong khi biết rõ rằng sẽ có khổ nạn nhưng vẫn vâng phục ạ. 은혜를 받았기 때문에. Đó là bởi vì đã nhận được ân điển. 그리고 디모데가 그렇게 순종할 수 있었던 이유, 우리가 그렇게 순종할 수 있는 이유는요. 소망이 있기 때문입니다. Và cái lý do mà Timôthê đã có thể vâng phục được như vậy, và lý do mà chúng ta cũng có thể vâng phục được như thế, đó là bởi vì chúng ta có niềm hy vọng ạ. 디모데전서 Sách Timôthê nhất ạ, 1장 đoạn 1 ạ. 1절 Timôthê nhất đoạn 1 câu 1 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 우리 구주 하나님과 우리 소망이신 그리스도 예수의 명령을 따라 그리스도 예수의 사도된 바울은 niềm hy vọng của chúng ta. 임명장 같아요. Đây giống như là một cái cái bổ nhiệm, cái quyết định bổ nhiệm vậy ạ. 임명장. Bổ nhiệm. 너의 구주된 나 하나님, 너의 소망된 그리스도 예수는 나의 보혈로 구원받고 나의 자녀된 누구에게 그리스도의 일을 위한 일꾼으로 임명하노라. Ta bổ nhiệm cho ai đó sứ đồ của Đấng Christ Jesus theo mệnh lệnh của Đức Chúa Trời, cứu Chúa chúng ta và của Đấng Christ Jesus niềm hy vọng của chúng ta. 우리도 임명장 받았습니다. Chúng ta cũng là những người đã nhận được cái giấy bổ nhiệm rồi ạ. 주님의 일이에요. Trong công việc của Chúa ạ. 나 같은 사람을 주님이 써주신대요. Một người như mình mà Chúa nói rằng Chúa sẽ sử dụng mình ạ. 예, 임명장 받으셨죠. Mọi người đều đã nhận giấy bổ nhiệm rồi đúng không ạ? 그래서 주님의 일을 할 때 즐겁고 주님의 일을 하지 못하면 마음이 아픈 거예요. Bởi vì thế nên khi được làm công việc của Chúa thì lòng vui vẻ, còn khi không làm được công việc của Chúa thì tấm lòng cảm thấy không được thoải mái. 주님이 가장 원하시는 그 일, 가장 귀하게 여기시는 그 일에 나를 사용해 주신다는 겁니다. Lời này có nghĩa là Chúa sẽ sử dụng mình trong cái công việc mà Chúa coi là quan trọng nhất ạ. 하나님은 모든 사람이 구원받길 원하십니다. Đức Trời mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi ạ. 예수님은 모든 사람의 죄가 용서받길 원하십니다. Và Đức Chúa Giêsu mong muốn rằng tất cả mọi người đều nhận được sự tha thứ tội 그러니까 lỗi. 십자가에서도요. 죄인들 용서해 달라는 기도를 하시잖아요. Thế nên khi mà bị đóng đinh ở trên thập tự giá như thế vậy, Đức Chúa Giêsu cũng đã cầu nguyện cho những cái người, cầu nguyện xin Đức Trời tha thứ cho những người đóng đinh mình đúng không? 손과 발에 못이 박히는 그 순간에서도 죄인들을 위해 예수님은 기도하셨습니다. Ngay cả trong khoảnh khắc tay và chân bị đóng đinh như thế vậy, Đức Chúa Giêsu vẫn đã cầu nguyện cho những tội nhân ạ. 그 예수님의 마음이었거든요.
Đấy là tấm lòng của Đức Chúa Giêsu ạ. 그리고 예수님께서 내가 내 교회를 세운다고 하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu còn nói rằng ta sẽ xây dựng hội thánh của ta. 그리고 하나님께서 피로 사신 교회라고 하셨어요. Và Chúa đã nói rằng đó là hội thánh mà đã mua bằng chính huyết của Đức Chúa Trời ạ. 근데 주님께서 나를 부르신 거예요. Nhưng mà Chúa đó đã bổ nhiệm mình, đã kêu gọi mình đấy ạ. 복음을 전하는 일에, Trong công việc truyền giao tin lành ạ. 교회를 세우는 일에 Trong công việc xây dựng hội thánh ạ. 나를 부르신 겁니다. Chúa đã kêu gọi mình ạ. 이게 얼마나 놀라운 은혜예요. Đây là một ân điển đáng kinh ngạc biết bao ạ. 디모데전서 1장 Timôthê nhất 13절 14절. đoạn 1 câu 13 câu 14 ạ. 내가 전에는 회방자요 핍박자요 포행자이었으나 도리어 긍휼을 입은 것은 내가 믿지 아니할 때에 알지 못하고 행하였습니다. Dù trước đây ta vốn là kẻ phạm thượng, bắt bớ, sốc láo, nhưng ta đã nhận được ơn thương xót. Vì lúc ấy ta đã hành động một cách ngu muội do lòng vô tín. 바울이 구원받기 전에는 구원받은 사람들을 핍박했습니다. Trước khi nhận được sự cứu rỗi thì Phaolô đã bắt bớ những người tin Chúa. 네, 그리스도인. Phaolô đã bắt bớ những cơ đốc nhân ạ. 교회를 핍박했습니다. Và đã bắt bớ hội thánh ạ. 그랬던 바울을 구원해 주셨고, Một Phaolô như thế vậy nhưng mà Đức Chúa Trời cũng đã cứu rỗi ạ. 그리고 바울에게 이제 복음 전할 수 있는 그 위대한 사명을 맡기셨던 거예요. Và Chúa đã giao cho Phaolô một cái sứ mệnh vĩ đại, đó là truyền giáo tin lành ạ. 우리도 그래요. Chúng ta cũng như thế ạ. 주님 나를 구원해 주셨고요. Chúa đã cứu rỗi mình ạ. 나에게 이 위대한 일을 맡기신 겁니다. Và đã giao cho mình cái công việc vĩ đại này ạ. 이게 은혜입니다. Đây chính là ân điển đấy ạ. 14절 같이 읽겠습니다. Câu 14 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau. 우리 주의 은혜가 그리스도 예수 안에 있는 믿음과 사랑과 함께 넘치도록 풍성하였도다. 우리를 충성되이 여기셔서 내게 직분을 주시고 내게 복음 전할 수 있는 사명을 주신 것은 하나님의 은혜입니다. Việc mà Chúa đã xét chúng ta là trung tín, giao phó cho chúng ta cái sứ mệnh để chúng ta có thể truyền giao tin lành thế này, đó chính là ân điển của Đức Chúa Trời đấy ạ. 그리고 바울은 디모데에게 소망을 하나님께 두라고 그렇게 말합니다. Và Phaolô đã nói với Timôthê rằng hãy đặt để niềm hy vọng của mình ở nơi Đức Chúa Trời ạ. 우리가 디모데와 같은 신앙을 갖기 위해서는요, 소망을 하나님께 두는 거예요. Để chúng ta có được một đời sống đức tin giống như Timôthê thì chúng ta phải đặt để niềm hy vọng của mình ở nơi Đức Chúa Trời ạ. 그러면 더 수고할 수 있고 더 진력할 수 있습니다. Thế thì chúng ta càng có thể chịu vất vả hơn và càng có thể tiến xa hơn nữa. 디모데전서 4장 Sách Timôthê nhất đoạn 4 ạ. 10절입니다. Câu 10 ạ. Đoạn 4 câu 10 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 이를 위하여 우리가 수고하고 진력하는 것은 우리 소망을 살아계신 하나님께 힘이니 Là cứu Chúa của mọi người, đặc biệt là của những người tin. 곧 모든 사람 특히 믿는 자들의 구주시라. 누가 주의 일에 더욱 수고하고 누가 전심전력합니까? Ai là người có thể chịu khổ nhọc hơn nữa trong công việc của Chúa? Ai là người có thể toàn tâm toàn lực hơn nữa trong công việc của Chúa à? 하나님께 소망을 둔 사람이에요. Đó là người đặt để niềm hy vọng của mình ở nơi Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 어떤 분이십니까? Đức Chúa Trời là đấng như thế nào ạ? 만세의 왕이셔요. Là vua của vua muôn đời ạ. 모든 세대의 왕이셔요. Là vua của mọi thời đại ạ. 한 세대는 오고 한 세대는 갑니다. Thế hệ này qua đi, thế hệ khác lại đến ạ. 인간 왕은요, 일정한 기간, 일정한 지역만 다스려요. Vua của đời này ạ, chỉ cai trị ở một thời gian nhất định và ở một vùng nhất định ạ. 하나님은요, Nhưng mà Đức Chúa Trời thì sao ạ? 우주 만물을 영원히 다스리는 분이세요. Ngài là đấng cai trị vũ trụ này đời đời ạ. 우리 눈에 보이지 않지만 과거에도 지금도 앞으로도 영원히 왕이신 분이 하나님입니다. Mặc dù Đức Chúa Trời là đấng mà chúng ta không nhìn thấy được, thế nhưng Ngài là vua đời đời từ quá khứ, hiện tại và đến muôn đời ạ. 눈에 보이는 거 잠깐이잖아요. Cái mà nhìn thấy được bằng mắt thì chỉ là tạm thời mà, đúng không ạ? 다 사라질 거잖아요. Tất cả đều sẽ biến mất ạ. 내가 나의 시간과 물질과 젊음을 어디에 투자해야 되겠습니까? Nếu vậy thì mình phải đầu tư cái thời gian, tuổi trẻ và vật chất của mình vào đâu ạ?
금방 있다가 사라질 겁니까? Có phải đầu tư vào những cái thứ tạm thời trắng qua rồi biến mất đi không ạ? 영원히 왕 되신 하나님입니까? Hay là vào Đức Chúa Trời là vua muôn đời ạ? 하나님이 만세의 왕이세요. Đức Chúa Trời chính là vua muôn đời đấy ạ. 그래서 하나님께 인생을 거는 사람은 가장 좋은 선택을 한 겁니다. Thế nên người nào mà đặt cược cuộc đời của mình vào Đức Chúa Trời thì đó là người đã được có một cái sự lựa chọn tốt nhất đấy ạ. 하나님께 소망을 둘 때 세상 것에 소망을 두지 않고요. 주님 일에 전심전력할 수 있습니다. Khi chúng ta đặt để niềm hy vọng vào Đức Chúa Trời, không đặt để niềm hy vọng vào những cái thứ của thế gian thì chúng ta có thể toàn tâm toàn lực dốc hết sức làm công việc của Chúa ạ. 주여, 내가 무엇을 바라리요? Lạy Chúa, bây giờ con trông mong gì ạ? 나의 소망은 주께 있나이다. Niềm hy vọng của con ở nơi Chúa ạ. 여러분의 소망은 무엇입니까? Niềm hy vọng của mọi người là gì ạ? 바라는 게 무엇입니까? Điều mọi người mong mỏi là gì ạ? 안정된 직장인가요? Có phải là một công việc ổn định không ạ? 많은 급여입니까? Hay là một công việc có nhiều tiền lương cao ạ? 좋은 배우자인가요? Hay là một người bạn đời tốt ạ? 사람들의 인정과 칭찬입니까? Hay là có phải là cái sự khen ngợi từ những người xung quanh không ạ? 그렇다면 아직 소망이 주님께 있는 게 아니에요. Nếu vậy thì mọi người vẫn chưa đặt để niềm hy vọng của mình ở nơi Đức Chúa Trời đấy ạ. 내가 무엇을 바라리요? 나의 소망은 주께 있나이다. Lạy Chúa, bây giờ con trông mong gì? Niềm hy vọng của con ở nơi Chúa. 주님께 소망을 두는 사람은 그런 것들은 크게 중요하지 않습니다. Đối với người đã đặt để niềm hy vọng ở nơi Chúa rồi thì những cái thứ khác không phải là lớn nữa ạ. 주님이 다 돌보아 주실 것을 알거든요. Bởi vì biết được rằng Chúa sẽ chăm sóc cho mình mọi thứ ạ. 여호와는 나의 목자시니 Giê-hô-va là đấng chăn giữ tôi ạ. 내가 부족함이 없으리로다. Tôi chẳng thiếu thốn điều gì ạ. 주님이 우리 인도자 되시고 주님이 우리 아버지 되셨어요. Chúa đã trở thành đấng chăn dắt chúng ta. Chúa đã trở thành cha của chúng ta. 그분에게 소망을 두면 Nếu như chúng ta đặt để niềm hy vọng của mình ở nơi Chúa 더 수고할 수 있습니다. thì chúng ta có thể chịu vất vả hơn nữa. 더 희생할 수 Chúng 있습니다. ta có thể chịu hy sinh hơn nữa. 힘들어도 한 번 더 할 수 Và 있습니다. dù có mệt mỏi chăng nữa chúng ta vẫn có 다시 thể làm 일어날 thêm 수 một lần 있습니다. nữa. Và vẫn có thể đứng dậy lại được ạ. 만세의 왕이신 하나님의 일을 내가 받아서 하는 거거든요. Bởi vì mình đã nhận được công việc của vua muôn đời và làm ạ. 우리의 소망은 하나님께 있어야 됩니다. Niềm hy vọng của chúng ta phải ở nơi Đức Chúa Trời ạ. 소망을 하나님께 둘 때 Khi chúng ta đặt để niềm hy vọng của mình ở nơi Đức Chúa Trời 디모데처럼 살아갈 수 있어요. thì chúng ta có thể sống giống như Timôthê ạ. 사람은 Con 사람에게 người, 실망을 줄 수 있어도 cho dù con người có thể thất vọng từ con người 하나님은 결코 그런 분이 아닙니다. nhưng mà Đức Chúa Trời tuyệt đối không phải là đấng như thế vậy ạ. 하나님께 내 인생을 젊음을 건다라는 것은 가장 좋은 선택이에요. Cái chọn lựa tốt nhất nữa đó là mình đặt cược cái cuộc đời của mình cho Đức Chúa Trời ạ. 최고의 투자입니다. Đó là một sự đầu tư tốt nhất đấy ạ. 디모데는요, 하나님께 쓰임 받으려고 정말 노력했던 사람이에요. Timôthê là một người thực sự đã cố gắng rất nhiều để nhận được sự sử dụng từ Đức Chúa Trời ạ. 디모데전서 5장 Chúng ta mở sách ca Timôthê nhất đoạn 5 ạ, 23절 câu 23. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 이제부터는 물만 마시지 말고 내 비위와 자주 나는 병을 인하여 포도주를 조금씩 쓰라. 위장에 이 포도주가 좋았나 봐요, 그 당시에. Và thời đó hình như là rượu thì tốt cho dạ dày thì phải ạ. 자, 이 말씀을 통해 알 수 있죠. 디모데가 병에 자주 걸리는 몸이 병약한 사람이었다는 걸 알 수 있습니다. Thông qua câu kinh thánh này thì chúng ta có thể biết được rằng Timôthê là một người có cơ thể yếu, dạ dày thì không được tốt ạ. 바울이 디모데에게 이제 그런 말을 하는 거 이제 위장 건강을 위해서 포도주를 조금 좀 마셔라. Thế là Phaolô mới nói với Timôthê rằng bây giờ thì hãy uống một chút rượu để dạ dày được tốt hơn ạ. 이 말씀을 보면 예전에 저에게 어떤 질문을 했던 청년이 생각이 나요. Khi mà chuẩn bị bài giảng này và đọc câu này thì thầy có nhớ đến một thanh niên ngày trước đã hỏi thầy ạ. 제가 잠이 안 와서 그런데 맥주를 마셔도 괜찮죠? Thầy ơi, hình như là tại vì em không có ngủ được nên là em uống bia, một cốc bia cũng không sao chứ ạ. 디모데도 포도주 마시라고 했는데 Bởi vì Phaolô cũng nói với Timôthê rằng hãy uống một chút rượu mà. 그분은 잠이 안 와서 맥주 마신 거예요? 내가 먹고 싶어서 마신 거예요? Nếu vậy thì thanh niên đó là do uống rượu để giống như là thuốc để khỏi để ngủ được ạ, hay là bởi vì muốn uống nên là uống thế ạ? 마시고 싶었던 거죠. Bởi vì muốn uống đúng không ạ? 이때는 약이 없을 때입니다.
Và thời đại lúc bấy giờ thì chưa có thuốc ạ. 그러니까 우리 시대처럼 화학 성분을 모아서 만든 그런 약이 없을 때예요. Là cái thời đại mà không có thể mà lấy những cái dược chất để làm ra thuốc giống như thời của chúng ta. 자, 그러면 디모데는 포도주를 먹으면 내 위장 건강이 좋아질 수 있다라는 것을 알았을까요? 몰랐을까요? Nếu vậy thì Timôthê có biết là dùng một chút rượu như vậy thì bệnh của mình sẽ được khỏi hay không ạ? Có biết trước không ạ? 알았을 겁니다. Có lẽ là biết trước rồi ạ. 이제 어디가 아픈 사람은 거기 그 병에 뭐가 좋은지 어떻게 하면 좋은지 그런 걸 더 잘 알게 돼 있어요. Những ai mà bị bệnh ở mà bộ phận nào đó thì người đó sẽ biết rõ là dùng cái gì thì sẽ tốt cho và mà dùng cách nào thì sẽ tốt cho cái bệnh đó. 탈모 증상이 있으면 뭐가 탈모에 좋은지 어떻게 하면 탈모에 도움이 되는지 관심이 가게 돼 있습니다. Ai mà bị hói thì sẽ có nhiều cái sự quan tâm đến việc là dùng cái thuốc gì hay làm cách như thế nào để có thể cái tình trạng đó được trở nên tốt hơn ạ. 제가 요즘 그래요. Gần đây thì thầy như thế vậy ạ. 디모데가 몰랐을 리가 없습니다. Nên là không có lý nào Timôthê lại không biết cái điều này ạ. 근데 왜 디모데는 포도주를 쓰지 않았을까요? Nhưng mà vậy thì tại sao Timôthê lại không dùng rượu ạ? 왜 바울 사도께서 포도주 이제 조금씩 써도 된다고 했을까요? Và tại sao Phaolô bây giờ phải nói rằng bây giờ con dùng một chút rượu cũng được ạ? 디모데는 정말 하나님께 쓰임 받고 싶어서 자기를 지키려고 했던 것 같아요. Có vẻ như Timôthê đã cố gắng nỗ lực hết sức để mình được sử dụng từ Đức Chúa Trời ạ. 하나님 앞에 귀한 그릇으로 쓰임 받고 싶었던 것 같아요. Có vẻ như là Timôthê muốn trở thành một chiếc bình được sử dụng quý giá trước mặt 깨끗한 Đức Chúa 그릇이 Trời ạ. 돼서 Trở thành một chiếc bình thanh sạch. 하나님께 귀한 그릇이 되고 싶어서 Bởi vì muốn trở thành một chiếc bình trong sạch của Chúa. 그렇게까지 절제했던 것 같습니다. Thế nên là đã tiết độ đến mức như thế vậy đấy ạ. 디모데후서 2장 Chúng ta mở sách Timôthê 2 ạ. Đoạn 20절에서 21절입니다. 2 câu 20 đến câu 21 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 20 câu 21 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 큰 집에는 금과 은의 그릇이 있을 뿐 아니요 나무와 질그릇도 있어 귀히 쓰는 것도 있고 천이 쓰는 것도 있나니 그러므로 누구든지 이런 것에서 자기를 깨끗하게 하면 귀히 쓰는 그릇이 되어 거룩하고 주인의 쓰심에 합당하며 모든 선한 일에 예비함이 되리라. 정말 주님께 귀히 쓰임 받고 싶으십니까? Mọi người có thực sự muốn được sử dụng quý giá trước mặt Đức Trời không ạ? 그냥 쓰임 받는 거 말고요. Không phải là chỉ được sử dụng không, 악인도 쓰임 받아요. bởi vì kẻ ác cũng được sử dụng mà. 하나님의 선한 일에 귀하게 쓰임 받고 싶으십니까? Mọi người có muốn nhận được sử dụng quý giá trong việc lành của Đức Chúa Trời không ạ? 세상을 기웃거리지 마십시오. Chúng ta đừng có đi dạo hai chân ở thế gian này nữa ạ. 세상 것을 즐기면서 하나님께 쓰임 받을 수는 없습니다. Trong khi đang tận hưởng những cái thú vui của thế gian thì không thể nhận được sự sử dụng quý giá của Đức Chúa Trời. 하나는 놓으셔야 돼요. Phải bỏ đi một cái ạ. 세상 것을 놓든지 Một là phải buông bỏ cái thứ của thế gian. 하나님께 귀히 쓰임 받고 싶은 마음을 버리십시오. Hai là hãy bỏ đi cái tấm lòng muốn nhận được sử dụng quý giá từ Đức 둘 Chúa 다는 Trời. 안 돼요. Cả hai thì không thể nào mà đi song song được đâu ạ. 우리가 그랩을 잡을 때가 있습니다. Có lúc chúng ta đặt Grab ạ. 그런데 가끔 가격을 비교해 보려고 다른 어플을 동시에 띄워볼 때가 있어요. Nhưng mà có lúc thì chúng ta sẽ xem ở cái app khác nữa để so sánh cái giá cả rồi mới đặt, đúng không ạ? 싼 거 타야 되니까. Bởi vì phải đi cái nào nó rẻ hơn ạ. 그죠? Đúng không ạ? 둘 중에 하나밖에 선택 못 합니다. Không thể nào mà chọn cả hai được ạ. Chỉ được lựa được một trong hai mà thôi ạ. 선택하기 전까지는 오토바이 못 타요. Và trước khi mà chọn được ạ thì không lên xe được ạ. 하나를 꼭 선택해야 돼요. Nên là phải chọn một cái ạ. 여러분들도 주님께 귀히 쓰임 받고 싶다면 하나만 선택하십시오. Nếu như mọi người đều cũng muốn nhận được sử dụng quý giá từ Đức Chúa Trời thì cũng hãy chọn một cái đi ạ. 하나는 버려야 돼요. Và buông bỏ một cái đi ạ. 하나님입니까? K-팝입니까? Đức Chúa Trời hay là K-pop ạ? 하나님입니까? 술입니까? Đức Chúa Trời hay là rượu ạ? 하나님입니까? 이성 친구입니까? Đức Chúa Trời hay là người bạn khác giới ạ? 하나님입니까? SNS입니까? Đức Chúa Trời hay là các trang mạng xã hội ạ? 하나님입니까? 유튜브입니까? Đức Chúa Trời hay là YouTube ạ? 하나님입니까? 아니면 사람에게 인정받고 싶은 마음입니까? Đức Chúa Trời hay là cái tấm lòng muốn được người khác công nhận ạ? 정말 귀하게 쓰임 받고 싶으시다면 Nếu như mọi người thực sự muốn nhận được sự sử dụng quý giá từ Đức Chúa Trời 한쪽만 선택하십시오. thì hãy chọn một phía đi ạ.
그렇지 않으면 늘 머뭇거리게 돼 있어요. Nếu không như vậy thì mọi người sẽ cứ đi dạo hai bên đấy ạ. 늘 마음에 거리낌이 있게 돼 있습니다. Và ở trong tấm lòng sẽ luôn luôn có những cái day dứt ạ. 하나님 앞에 담대할 수 없습니다. Luôn có cái ngần ngại và sẽ không thể nào mà dạn dĩ trước mặt Đức Chúa Trời được ạ. 세상 것을 붙잡으면서 내가 주님께 귀히 쓰임 받고 싶다 그런 생각은 버리십시오. Hãy bỏ đi luôn cái suy nghĩ là trong khi bản thân đang nắm giữ lên những cái thứ của thế gian như vậy thì hãy bỏ đi cái suy nghĩ là muốn nhận được sự sử dụng quý giá từ Đức Chúa Trời đi ạ. 하나님은 깨끗한 사람 쓰셔요. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài chỉ sử dụng người thanh sạch mà thôi ạ. 에스더 성경에도 보면요. Trong sách Ê-xê-tê cũng như thế này ạ. 이제 처녀들이 왕에게 나아가는 규례가 있습니다. Đã có một cái luật lệ mà những người nữ sẽ đi đến trước mặt vua. 왕에게 나아가는 처녀는요. 12달 동안 몸을 정결케 해야 돼요. Những trinh nữ để đi đến trước mặt vua thì cần phải gìn giữ thân thể của mình trong vòng 12 tháng ạ. 12달이요. 12 tháng ạ. 그래야 왕을 만날 수 있어요. Phải như vậy thì mới có thể gặp vua được ạ. 하물며 하나님은요. Huống chi là Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 깨끗한 그릇을 귀하게 쓰십니다. Đức Chúa Trời Ngài sử dụng chiếc bình trong sạch thanh sạch ạ. 그런데 우리에게 희망적인 소식이 있어요. Nhưng mà có một cái tin tức đem lại niềm hy vọng cho chúng ta. 죄 지으면 버린다가 아니죠. Không phải là nếu phạm tội thì ta sẽ bỏ đi đâu ạ. 죄가 있으면 난 버리겠다 하신 게 아닙니다. Không phải là nếu như con có tội lỗi thì ta sẽ bỏ con đi đâu ạ. 이런 것에서 자기를 깨끗게 하면 Mà nếu như con làm thanh tẩy mình thật thanh sạch khỏi những cái điều này. 비록 지금은 죄가 있을지라도 Mặc dù bây giờ con có những cái tội lỗi. 자기를 깨끗하게 하면 Nhưng nếu như con thanh tẩy mình thanh sạch 귀한 그릇이 될 수 있다는 거예요. thì có thể trở thành một chiếc bình quý giá. 이게 우리에게 희망적인 소식이에요. Đây chính là cái tin tức đem lại niềm hy vọng cho chúng ta. 하나님은 Đức Chúa Trời ạ. 회개하고 돌아오는 사람을 외면한 적이 절대 없으세요. Tuyệt đối Ngài không có ngoảnh mặt làm ngơ đối với những người quay về với Chúa ạ. 회개하고 돌아오는 사람. Đức Chúa tuyệt đối Ngài không làm ngơ đối với những người mà đã ăn năn và quay trở về với Chúa. 우리가 실수할 수 있습니다. Chúng ta có thể mắc lỗi lầm ạ. 세상 것에 빠져 있을 수 있습니다. Chúng ta có thể bị chìm đắm sa ngã vào những cái thứ của thế gian ạ. 잘못된 걸 알면서도 고집하고 있을 수 있습니다. Và có thể là mặc dù bản thân biết đó là điều sai trái nhưng vẫn đang cố chấp với nó. 주님이 아셔요. Chúa biết điều đó ạ. 그리고 말씀하셔요. Và Chúa nói rằng ạ, 그런 것에서 깨끗게 하면 nếu như con thanh tẩy mình thanh sạch khỏi những điều đó 귀하게 쓰시겠다. thì ta sẽ sử dụng con thật quý giá. 이게 우리에게 희망적인 소식이에요. Đây chỉ là tin tức mà cái ước vọng cho chúng ta đấy ạ. 어떻게 깨끗해질 수 있을까요? Làm thế nào để cho chúng ta có thể thanh tẩy mình thanh sạch ạ? 우리도 디모데처럼 귀하게 쓰임 받아야 합니다. Chúng ta cũng cần phải nhận được sự sử dụng quý giá giống như Timôthê ạ. 어떻게 우리가 깨끗해질 수 있을까요? Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể trở nên thanh sạch được ạ? 어떻게 우리가 세상과 구별될 수 있을까요? Làm thế nào để chúng ta có thể được tách biệt với thế gian này ạ? 디모데전서 4장 Chúng ta mở sách Timôthê nhất đoạn 4 ạ, 5절입니다. câu 5 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Vì 하나님의 lời 말씀과 Đức Chúa Trời 기도로 và lời 거룩하여 cầu nguyện 지민이라. mà đó được thánh hóa. 암송하실 수 있겠죠? Chúng ta có thể học thuộc lòng được câu này đúng không ạ? 길지 않습니다. Không có dài ạ. 하나님의 말씀과 기도로 거룩하여 지민이라. Vì nhờ lời Đức Chúa Trời và lời cầu nguyện mà vật đó được thánh hóa ạ. 우리가 주님께 귀히 쓰임 받고 싶다면 Nếu như chúng ta muốn nhận được sự sử dụng quý giá từ Chúa 골방의 기도가 반드시 있어야 됩니다. thì nhất định cần phải có cái sự cầu nguyện riêng trong phòng kín ạ. 골방의 기도. Cầu nguyện trong phòng kín ạ. 나와 주님과의 대화. Cuộc hội thoại giữa mình và Chúa ạ. 그 시간이 반드시 있어야 돼요. Nhất định cần phải có cái khoảng thời gian đó ạ. 그리고 평소에도 주님과 이렇게 자유롭게 대화하는 그 친밀함이 있어야 합니다. Và cũng cần phải có cái sự thân mật, thân thiết với Chúa trong những cái ngày bình thường như này. 기도 생활이 올바르면요, 우리 신앙이 담대해집니다. Cái đời sống cầu nguyện của mình mạnh như thế nào ạ? Thì sẽ khiến cho mình dạn dĩ bấy nhiêu ạ. 기도하며 깨어 있으라라고 하셨죠. Chúa đã nói rằng hãy tỉnh thức và cầu nguyện đúng không ạ? 기도하지 않는 신앙은 잠자는 신앙이고요. Đời sống đức tin nào đang không cầu nguyện thì đó là đời sống đức tin đang ngủ đấy ạ. 기도하는 신앙은 깨어 있는 신앙입니다. Và đời sống đức tin nào đang cầu nguyện đó là đời sống đức tin tỉnh thức đấy ạ. 특별히 주님이 기뻐하시는 기도가 골방의 기도예요. Và cái lời cầu nguyện
Cái sự cầu nguyện mà Chúa vui lòng nhất đó là sự cầu nguyện riêng trong phòng kín ạ. 왜냐하면 Tại vì sao ạ? 예수님께서 은밀한 중에 보시는데 아버지께서 갚으신다고 하셨거든요. Bởi vì Chúa đã nói rằng ta là đấng thấy trong nơi kín giấu sẽ báo trả cho con ạ. 우리는 골방에 기도 시간이 있어야 합니다. Chúng ta cần phải có cái thời gian riêng cầu nguyện trong phòng kín ạ. 하나님이 참 기도하는 것에 관심이 많으신 것 같아요. Và có vẻ như Đức Trời là đấng quan tâm nhiều đến sự cầu nguyện ạ. 바울이 다메섹 도상에서 이제 예수님을 만났잖아요. 눈이 안 보였지 않습니까? Phaolô thì đã 구원받기 전에. trước khi mà Phaolô nhận được sự cứu rỗi thì Đức Chúa Giêsu đã lúc mà Phaolô ở Đa-mách thì Đức Chúa Giêsu đã khiến cho Phaolô bị mù mắt đúng không ạ? 그리고 그때 바울이 기도하고 있었거든요. Lúc đó thì Phaolô đang cầu nguyện ạ, 집에서. ở nhà. 그게 기록돼 있어요. 저가 지금 기도하는 중이라. Trước đó thì Phaolô đang cầu nguyện. 한번 찾아봅시다. Mọi người cùng tìm nhá. 사도행전 Sách Công vụ các sứ đồ ạ. 9장 Đoạn 9 ạ. (11절입니다) Câu 11 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhá. 주께서 가라사대 일어나 집 가라 하는 거리로 가서 유다 집에서 다소 사람 사울이라 하는 자를 찾으라. 저가 기도하는 중이라. 아직 구원 못 받았거든요. 이때 바울이 아직 구원 못 Lúc 받을 때. đó Phaolô vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 그런데도 기도하는 걸 하나님이 보고 계셨잖아요. Mặc dù như vậy, Đức Trời vẫn thấy việc Phaolô cầu nguyện đúng không ạ? 그러면 하나님의 자녀된 우리가 기도하면 얼마나 기뻐하실까요? Nếu vậy thì chúng ta là những người đã trở thành con cái của Đức Trời mà cầu nguyện thì Đức Trời sẽ trông đợi điều đó biết bao nhiêu ạ? 저가 기도하는 중이라. Người ấy đang cầu nguyện ạ. 하나님은 골방의 기도를 기뻐하십니다. Đức Chúa Trời Ngài vui lòng về việc chúng ta cầu nguyện ở trong phòng kín ạ. 기다리십니다. Và Ngài chờ đợi điều đó ạ. 내 말을 듣길 기다리셔요. Ngài chờ đợi chúng ta nói với Ngài ạ. 내 마음을 듣길 기다리셔요. Và Ngài chờ đợi để chúng ta nói về tấm lòng của chúng ta với Ngài ạ. 우리는 기도로 구별될 수 있어요. Chúng ta có thể được tách biệt nhờ lời cầu nguyện đấy ạ. 그리고 하나님의 말씀과 기도로 거룩하여진다고 말씀하셨죠. Trong sách Kinh Thánh đã nói rằng vì nhờ lời Đức Trời và lời cầu nguyện mà được thánh hóa đúng không ạ? 우리에게 필요한 게 말씀입니다. Đối với chúng ta cái thứ cần thiết là lời của Chúa ạ. 특별히 내가 약한 부분이 있어요. Và có cái điều mình thực sự mình yếu, đặc biệt yếu về cái phần nào đó. 우리가 모든 유혹에 다 약한 게 아니에요. Không phải là chúng ta bị yếu trong tất cả mọi cái đâu ạ. 가론 유다는 돈에 약했습니다. Judas Iscariot thì yếu về tiền bạc. 솔로몬은 이성에 약했습니다. Còn Salomon thì đã yếu về người khác giới ạ. 우리도 각자 약한 부분이 있어요. Chúng ta cũng có cái điểm yếu từng người chúng ta cũng có cái điểm yếu nào đó. 어떻게 극복하죠? Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể khắc phục được ạ? 관련된 말씀을 읽고 암송하고 또 암송하십시오. Thì chúng ta hãy tìm những câu Kinh Thánh liên quan đến cái điểm yếu của mình, đọc và học thuộc lòng đi ạ. 그러면 유혹의 상황이 왔을 때 Thế thì khi mà có cái hoàn cảnh cám dỗ nó tìm đến mình, 그 말씀이 우리를 지켜주실 거예요. thì chính lời của Chúa đó sẽ gìn giữ mình ạ. 내가 아직 술에 약하다면 Nếu như mình vẫn còn yếu kém về rượu ạ. 잠언 23장 29절부터 끝절까지 꼭 외우십시오. 23장 29절부터. 잠언 23장. Nếu như mà mình mà bị yếu về rượu ạ thì hãy đọc từ đầu đến cuối của sách Châm Ngôn đoạn 23 đi ạ. 23장 29절부터 Từ 끝절까지. câu 29 cho đến cuối của đoạn 23 đi ạ. 내가 이성에 약하다면 Nếu như mình yếu về người khác giới ạ, 사사기 삼손 이야기를 계속 읽어보셔요. thì hãy liên tục đọc sách các quan sách nội dung nói về Samson đi ạ. 삼손이 완전히 힘을 잃었잖아요. Chẳng phải là Samson đã hoàn toàn mất đi sức lực hay sao? 그리고 내가 SNS에 약하다면 Còn nếu như mình bị yếu về các trang mạng xã hội ạ, 악은 모든 모양이라도 버리라. các hình thức gian ác thì phải tránh xa, phải bỏ đi ạ. 그리고 욥기 31장 1절을 꼭 암송하십시오. Và nhất định hãy học thuộc lòng ở trong sách 욥기 Job 31장 1절. đoạn 31 câu 1 ạ. 네. 욥은 하나님을 경외하는 사람이었습니다. Job là một người kính sợ Đức Chúa Trời ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그는 자기 눈과 언약을 맺기를 내가 어찌 처녀의 주목하랴.
Ông đã nói rằng là tôi đã lập giao ước với mắt của mình, làm sao tôi còn dám nhìn một trinh nữa ạ? 눈이 있으니까 어떻게든 볼 수는 있습니다. 보일 수는 있습니다. Bởi vì có mắt nên là vẫn có thể nhìn thấy ạ. 근데 의지를 가지고 주목해 보지 않겠다는 거예요. Nhưng sẽ đem theo cái ý chí để không chú tâm nhìn vào ạ. 그래서 그 암송하고 정말 내 안에 있는 그 말씀으로 죄 유혹을 무찌를 수 있습니다. Bằng cái việc mà chúng ta học thuộc lòng câu kinh thánh như thế vậy thì chúng ta có thể dùng lời của Chúa đó mà có thể đẩy lùi được cái sự cám dỗ của tội lỗi ạ. 사사기 3장입니다. Chúng ta mở sách các quan xét ạ. Các quan xét đoạn 3 câu 16 ạ. 사사기 3장 16절. Sách các quan xét đoạn 3 câu 16 ạ. 에훗이 장의 한 규빗 되는 좌우에 날선 칼을 만들어 우편 다리 옷 속에 차고. Ehud làm cho mình một thanh gươm 2 lưỡi dài khoảng 5 tấc và đeo nó nơi đùi phải dưới áo mình. 에훗은 왼손잡이라고 나옵니다. Ở trong sách kinh thánh thì có nói rằng Ehud thì thuận tay trái. 근데 그게 왼손으로 밥 먹고 왼손으로 글씨 쓰고 왼손 쓰는 게 오른손 쓰는 것보다 편하다 그게 아니에요. Nhưng mà không phải cái điều đó có nghĩa là Ehud dùng tay trái để ăn cơm, để viết rồi làm cái gì đó nó thuận hơn tay phải đâu nhá. 오른손이 불구였던 것 같아요. Có vẻ như là tay phải của Ehud đã bị liệt ạ. Đã bị quẻ. 왜냐면요. Tại vì sao ạ? 이때 이스라엘이 모압에게 고통당할 때거든요. Tại vì lúc đó Israel thì đang chịu cái sự thống khổ dưới dân Ammon ạ. 그래서 이스라엘 사람들이 모압에 Moab ạ. 곡물을 드릴 때예요. Nên lúc đó thì 곡물을 드릴 때예요. dân Israel thì phải dâng cái cống vật cho Moab ạ. 근데 나중에 에훗이 그 모압 왕에게 둘만 있을 수 있게 해달라는 부탁을 하거든요. Mà sau này thì Ehud đã nhờ để cho chỉ có Ehud với vua, để Ehud có thể dâng mỗi 2 người thôi, Ehud dâng cái cống vật đó lên cho vua. 그런데 피지배국의 어떤 사람과 지배국의 왕을 둘이 어떤 좁은 공간에 있게 해줄 수가 없잖아요. 위험하니까 왕이. Nhưng mà không thể nào mà cho phép cái việc mà vua của nước đang cai trị như vậy với một cái người ở trong cái đất nước đang bị cai trị đó, mà chỉ có 2 người ở trong một cái phòng kín không gian hẹp như thế để cho 2 người ở như vậy, đúng không? Bởi vì có thể nguy hiểm mà, đúng không? Có thể bị giết chết mà. 근데 왕과의 독대를 허락해줬다는 것은 아마 딱 봤을 때 에훗이 그렇게 힘이 오른손이 불구였기 때문에 아마 왕을 죽이지 못할 거라고 판단을 했기 때문에 허락해줬던 것 같아요. Nhưng mà có vẻ như là họ đã phán đoán là Ehud thì tay phải chắc là đã bị bị liệt như vậy và không có sức để mà gây hại được, thế nên mới cho phép Ehud với vua ở cùng với nhau như thế. 자, 그런데 에훗은 칼을 만들었습니다. Nhưng mà Ehud trước đó đã làm gươm ạ. 한 팔밖에 쓰지 못하는데 칼을 만들어서. Chỉ sử dụng được một tay như vậy nhưng mà Ehud đã làm gươm đấy ạ. 칼 만드는 게 어렵죠? Cái việc làm gươm là khó đúng không ạ? 칼을 갈고 또 갈았습니다. Mài gươm rồi lại mài gươm tiếp ạ. 그리고 왕과 둘이 있을 때 Rồi khi mà có giữa 2 người thôi là bản thân với 그 vua như vậy 칼로 왕을 찌릅니다. thì Ehud đã dùng cái gươm đó. 얼마나 날카롭게 갈았던지 Và cái gươm đó đã mài sắc bén đến mức như thế nào? 칼 자루까지 몸을 뚫고 지나가요. Đến mức mà lưỡi gươm đâm xuyên qua cả chỗ sau lưng ạ. 이게 우리에게 무슨 교훈을 줍니까? Và cái điều này cho chúng ta rút ra bài học gì ạ? 모압 왕은 죄예요. Moab ở đây vua Moab chính là tội lỗi ạ. 죄라고요. Vua Moab là tội lỗi ạ. Được gọi là tội lỗi. 우리가 죄가 있으면 내 중요한 것들을 뺏깁니다. Nếu như chúng ta có tội lỗi thì nó sẽ cướp đi những cái tốt, cái quan trọng của chúng ta đi ạ. 조공을 바칠 때는 가치 있는 걸 줍니까? 가치 없는 걸 바칩니까? Khi mà dâng cống vật ạ thì dâng cái có giá trị hay là cái không có giá trị ạ? 밑돔 조공으로 바칠 수 있어요, 없어요? 밑돔 Mì tôm. Có thể nào mà dâng cống vật là mì tôm lên không ạ? 안 받아요. Không nhận đâu ạ. 귀한 걸 곡물로 바치잖아요. Thường là sẽ dùng cái thứ quý để mà dâng cống vật, đúng không ạ? 우리가 죄에 빠지면 귀한 것들을 죄에 뺏깁니다.
Nếu như chúng ta bị chìm đắm sa ngã vào trong tội lỗi á, thì chúng ta sẽ bị cướp đi cái thứ quý giá đấy ạ. 시간을 뺏기고요. Thời gian cũng bị cướp đi ạ. 재물을 뺏기고요. Của cải cũng bị cướp đi ạ. 더 심각한 것은 Và nghiêm trọng hơn nữa là gì ạ? 하나님을 사랑하는 마음을 뺏기고 Đó là cướp luôn cả cái tấm lòng yêu mến Đức Chúa Trời ạ. 주님 뜻대로 살고자 하는 열정이 뺏깁니다. Rồi cướp đi luôn cái lòng nhiệt huyết muốn sống vì Chúa ạ. 그 죄를 무찌르려면 Để có thể đánh lùi được tội lỗi đó ạ, 칼이 필요해요. thì cần có gươm ạ. 잘 갈린 칼이 필요합니다. Cần phải có cái gươm sắc bén ạ. 그게 말씀이에요. Đó chính là lời của Chúa đấy ạ. 예수님께서도 마귀 시험을 기록되었을 때 말씀으로 무찌르셨습니다. Đức Chúa Giêsu lúc mà Ngài đánh lùi ma quỷ, Ngài cũng đã dùng lời của Chúa, đó là như có lời phán ạ. 내가 정말 주님께 귀히 쓰임 받고 싶다면 Thực sự nếu như mình muốn nhận được sự sử dụng quý giá từ Chúa, 그리고 내 약점이 무엇인 줄 아신다면 và nếu như mình biết rõ cái điểm yếu của mình là gì rồi, 관련된 말씀을 암송하고 또 암송하십시오. thì hãy thuộc lòng những câu kinh thánh liên quan đến điều đó và cứ liên tục học thuộc đi ạ. 죄의 유혹의 순간에 말씀이 떠오를 거예요. Thế thì khi mà rơi vào trong cái hoàn cảnh bị cám dỗ bởi tội lỗi đó thì lời của Chúa sẽ hiện ra trong đầu ạ. 그래서 내가 죄의 유혹을 이길 수 있도록 보호해 주십니다. Và lời của Chúa đó sẽ bảo vệ giúp đỡ mình thắng được tội lỗi đó. 이렇게 말씀드리면 어떤 분들은 또 이런 말을 하셔요. Khi mà thầy chia sẻ những cái lời như thế này thì có ai đó sẽ nói cái lời sẽ có thể nói cái lời như này. 목사님, thầy ơi, 저는 머리가 돌처럼 굳었어요. Thế rồi đầu của em bây giờ nó cứng như đá rồi. 아무리 외워도 안 돼요. Cho dù có học thuộc đến đâu chứ nữa thì em cũng không thể học thuộc lòng được. 아니에요. Không đâu ạ. 돌에 새긴 글씨는 더 오래 남아요. Những chữ mà được khắc trên đá nó còn giữ lại lâu hơn ạ. 잘 안 지워져요. Không có bị xóa đi luôn ạ. 돌에 새기기가 오래 걸리지 한번 새겨지면요 잘 안 지워집니다. Cái việc mà khắc lên trên đá thì nó khó với lâu, nhưng một khi mà đã được khắc lên rồi ạ thì sẽ lưu lại mãi. 그죠? Đúng không ạ? 괜찮아요. Không sao đâu ạ. 네, 말씀을 우리는요 말씀을 꼭 암송해야 돼요. Lời của Chúa thì chúng ta nhất định phải học thuộc lòng ạ. 그리고 우리는 귀히 쓰임 받아서 복음을 전파해야 됩니다. Và chúng ta phải nhận được sự sử dụng quý giá đó và phải truyền giao tin lành ạ. 복음을 전해야 됩니다. Phải truyền giao tin lành ạ. 디모데후서 4장 Sách Timôthê 2 đoạn 4 ạ. Timôthê 2 đoạn 4 câu 19 ạ. Câu 17 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 17 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. Nhưng 주께서 Chúa đã 내 đứng 곁에 bên 서서 ta và 나를 ban năng 강건케 lực 하심은 cho ta, 나로 để ta 말미암아 có thể 전도의 giao truyền 말씀이 tin lành một 온전히 cách chu toàn 전파되어 cho tất cả 이방인으로 dân 듣게 ngoại 하려 nghe, 하심이니 và ta 내가 đã được 사자의 giải 입에서 cứu khỏi hàm sư tử. 건지웠느니라. 여기 보시면요. Chúng ta nhìn vô đây ạ. 주께서 내 곁에 서서 Chúa đã đứng bên ta. 주님은 늘 내 곁에 서 계셨어요. Chúa đã luôn luôn đứng ở bên cạnh mình ạ. 나는 지쳐서 앉아 있을 때도 있었습니다. Cũng có những lúc mà mình bị đuối xong rồi mình ngồi xuống ạ. 나는 죄 때문에 넘어질 때도 있었습니다. Cũng có những lúc mà mình bị sa ngã bởi tội lỗi ạ. 나는 죄 가운데 빠져 있을 때도 있었어요. Và cũng đã có những lúc mà mình đã bị chìm đắm vào trong tội lỗi ạ. 사자의 입에서 건지웠느니라. Ta đã được giải cứu khỏi hàm sư tử ạ. 뭐 우리가 사자 입에 들어갈 일은 없으니까요. Chúng ta thì không có chuyện là bị nuốt vào trong miệng của sư tử ạ. 근데 사자 이제 우는 사자 마귀가 이제 사자로 비유가 되잖아요. Nhưng mà ma quỷ được ví như là sư tử đang gầm thét rình rập xung quanh và gầm thét, đúng không ạ? 어떨 때는 내가 죄 가운데 빠져서 이러지도 저러지도 못할 때도 있었습니다. Có những lúc nào đó thì 내가 죄 가운데 너무 빠져서 이러지도 못하고 저러지도 못하고. có lúc nào đó thì bị chìm đắm vào tội lỗi quá, thế nên mình cũng không thể làm thế này và cũng không thể làm thế kia. 그리고 난 주님을 떠날 때도 있었죠. Nhưng cũng có lúc mà mình đã rời xa Chúa. 주님은요. Nhưng mà Chúa thì sao ạ? 내 곁에 서서. Chúa đã đứng ở bên mình. 주님은 무심하게 누워 계시지 않았습니다. Chúa đã không có vô tâm mà cứ nằm như vậy đâu ạ. 그냥 앉아서 우리를 바라보고만 계시지도 않았어요. Và có lẽ là Chúa cũng đã không có ngồi yên như vậy và chỉ nhìn xem chúng ta đâu ạ. 내 곁에 서서. Mà Chúa đã đứng bên mình. 서 있는 사람이 앉아 있는 사람 일으켜 줄 수 있습니다. Người đang đứng thì có thể đỡ người
bị ngã lên ạ. 서 있는 사람이 누워 있는 사람 일으켜 줄 수 있어요. Và người đang đứng á thì có thể đỡ người đang nằm đứng dậy ạ. 때론 우리가 넘어졌을 때, Đôi khi chúng ta bị vấp ngã ạ. 때론 우리가 지쳐서 그냥 앉아 있을 때 Đôi khi chúng ta bị kiệt sức, đuối sức và ngồi bệt ở đó 주님은 늘 내 곁에 서 계셨어요. thì Chúa vẫn đã luôn đứng ở bên cạnh mình ạ. 나의 사랑, 나의 어여쁜 자야, 일어나서 함께 가자. Này người yêu dấu của tôi ạ, hãy đứng dậy cùng đi với tôi đấy. 일어나서 함께 가자. Hãy đứng dậy và cùng đi với ta. 주님은 늘 일으켜 주셨습니다. Chúa đã vực dậy chúng ta. 나를 강건케 하심은 Ban năng lực cho ta. 주님은 늘 내게 힘과 능력을 주셨어요. Chúa đã luôn ban cho chúng ta sức mạnh và năng lực ạ. 이번에 수련회 때 힘을 얻으셨습니까? Hội tu dưỡng lần này mọi người đã đón nhận được sức mạnh chưa ạ? 찬양으로 기쁨과 감동을 얻으셨나요? Mọi người đã đón nhận được niềm vui và sự cảm động qua thánh ca chưa ạ? 주님이 내게 힘을 주신 거예요. Đó là Chúa đã ban sức cho chúng ta rồi. 주님이 내 곁에 계시다는 증거입니다. Và đó là bằng chứng cho thấy rằng Chúa đã đứng ở bên chúng ta đấy ạ. 말씀으로 새로 각오를 하고 결심을 하셨습니까? Mọi người đã đưa ra được những cái quyết tâm và những cái kiên quyết mới qua lời của Chúa chưa ạ? 주님이 그 힘을 주신 거예요. Đó cũng là do Chúa ban sức cho chúng ta. 주님이 내 곁에 계시다는 증거입니다. Đó là bằng chứng cho thấy rằng Chúa đã đứng ở bên cạnh mình đấy ạ. 교제를 통해 위로를 받고 사랑을 느끼셨나요? Thông qua thông công mọi người đã được an ủi và đã đón nhận được tình yêu thương chưa ạ? 네, 주님이 또 내게 강건케 힘을 주신 거예요. Tức là đó cũng là Chúa đã ban năng lực cho chúng ta, ban sức cho chúng ta đấy ạ. 주님이 내 곁에 서 계신다는 증거입니다. Đó là bằng chứng cho thấy rằng Chúa đã đứng ở bên cạnh chúng ta. 주님은 늘 나를 강건케 해주셔요. Chúa luôn luôn ban năng lực cho chúng ta. 내가 주님을 떠나는 일이 있어도 주님은 늘 곁에 계셨습니다. Cho dù bởi cái việc nào đó mà mình rời xa Chúa chứ nữa, nhưng mà Chúa vẫn luôn đứng ở bên cạnh mình. 앞으로도 계실 거예요. Và sau này Chúa cũng đứng ở bên cạnh mình. 다윗이 하나님 앞에 너무 큰 죄를 지었습니다. David đã phạm một tội lỗi rất lớn trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 간음죄를 짓고 살인죄를 지었습니다. Ông đã phạm tội tà dâm và giết người. 도저히 하나님 앞에 나아갈 수가 없었어요. Và không thể nào dám đi ra trước mặt Đức Chúa Trời. 형식적인 신앙생활을 했을 겁니다. Và có lẽ cũng đã chỉ thực hiện đời sống đức tin về mặt hình thức thôi. 사람들이 보고 있거든요. Bởi vì mọi người đang nhìn mà. 근데 마음에 기쁨이 있어요, 없어요? Nhưng mà ở trong tấm lòng có niềm vui hay không ạ? 없어요. Không đâu ạ. 사무엘하 11장에 다윗의 범죄가 기록되어 있습니다. Ở trong sách Samuel 2 đoạn 11 có ghi chép sự phạm tội của David ạ. 마지막 구절이 다윗의 소위가 여호와 앞에 악하였더라라고 끝나요. Và ở phía cuối của cái câu đó, 사무엘하 11장에 다윗의 행동이 악했다. trong sách Samuel 2 đoạn 21 ạ. 뭐요? Đoạn 11 câu 21 ở phía cuối đó thì có nói là David đã làm điều ác trước mặt Đức Giê-hô-va. 그런데 사무엘하 12장 1절에 놀라운 은혜의 말씀이 있습니다. Thế nhưng mà trong sách Samuel 2 đoạn 12 câu 1 này thì đã có một cái lời đáng kinh ngạc ạ. 여호와께서 다윗에게 나단을 보내셨어요. Đức Giê-hô-va sai nhà tiên tri Nathan đến với David ạ. 나단이 다윗의 죄를 지적했습니다. Và Nathan đã chỉ trích tội lỗi của David ạ. 다윗이 그 책망을 듣고 회개했어요. David đã nghe cái lời trách mắng đó và đã ăn năn ạ. 다시 주님 앞에서 힘차게 살아갈 수 있었습니다. 징계는 있었지만. Mặc dù đã có sự xử phạt thế nhưng mà sau đó thì David đã có thể sống lại một cách mạnh mẽ trước mặt Đức Trời. 나단이라는 뜻이요 선물입니다. Nathan ạ, tên Nathan có ý nghĩa là món quà. 때로는 우리가 정말 주님 앞에 담대히 나아갈 수 없을 때 주님은 늘 나단을 보내주셔요. Đôi khi có những lúc mà chúng ta không có dám đi ra trước mặt Đức Trời, thế nhưng Đức Trời Ngài luôn sai những người giống như là Nathan đến với chúng ta. 말씀이라는 나단도 보내주시고요. Chúa cũng sai lời của Chúa giống như Nathan đến cho chúng ta. 교제라는 나단도 보내주시고. Rồi Chúa cũng sai sự thông công như là Nathan đó đến với chúng ta. 형제 자매님들이라는 나단도 보내주셔요. Rồi Chúa cũng gửi những anh chị em như là Nathan đó đến với chúng ta. 그래서 내가 회개하고 주님께 돌아올 수 있도록 도와주시는 거예요. Và Chúa giúp đỡ để cho mình có thể ăn năn và quay trở về với Chúa. 주님은 늘 내 곁에 서 계셨습니다. Chúa đã luôn đứng ở bên cạnh mình ạ. 왜요? Tại vì sao ạ? 17절 여기. Câu 17 ở đây ạ. 주께서 내 곁에 서서 나를 강건케 하심은 나로 말미암아 전도의 말씀이 온전히 전파되어 이방인으로 듣게 하려 하심이니. Và ban năng lực cho ta để ta có thể giao truyền tin lành một cách chu toàn cho tất cả dân ngoại đều nghe, và ta đã được giải cứu khỏi hàm sư tử. 이유가 무엇입니까? 구원받을 사람이 있거든요.
Lý do đó là gì ạ? Đó là bởi vì có người cần nhận được sự cứu rỗi ạ. 구원 안 받은 사람들이 너무 많거든요. Bởi vì có những người có rất nhiều người vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 주님이 그 일에 바울을 쓰신 거고 그 일에 우리를 쓰시려고 하시는 거예요. Và Chúa đã sử dụng Phaolô trong công việc đó và Chúa cũng muốn sử dụng chúng ta trong công việc này ạ. 주님이 나를 쓰시겠다는 겁니다. Chúa nói rằng Chúa sẽ sử dụng mình đấy ạ. 주님이 나를 통해서 복음을 전하시겠다는 겁니다. Và Chúa nói rằng Chúa muốn thông qua mình để truyền giao tin lành đi đấy ạ. 그래서 늘 나를 강건케 해주셔요. Thế nên Chúa luôn ban năng lực cho mình. 사자의 입에서도 건져주시고 Rồi Chúa cũng giải cứu mình ra khỏi hàm sư tử ạ. 늘 힘을 주셔요. Và luôn ban sức cho mình. 이유는요? Lý do là gì ạ? 주님의 소원은 영원히 구원받는 거예요. Bởi vì ước muốn của Chúa là linh hồn nhận được sự cứu rỗi ạ. 그 일에 나를 쓰시겠다는 거예요. Và Chúa sẽ sử dụng mình trong công việc đó đấy ạ. 내가 청년 때 구원받았다라는 것은 축복입니다. Việc mà khi còn thanh niên mà mình đã nhận được sự cứu rỗi như này thì đó là một sự chúc phước đấy ạ. 청년 때 부름받고 청년 때부터 순종했던 분들 정말 주님께 크게 쓰임 받았어요. Những người mà lúc thanh niên nhận được sự kêu gọi, lúc thanh niên vâng phục thì thực sự đã được sử dụng to lớn, quý giá từ Chúa. 여호수아가 그랬습니다. Giô-xê cũng đã như thế ạ. 다니엘이 그랬습니다. Daniel cũng đã như vậy ạ. 예레미야가 그랬어요. Jeremy cũng như thế ạ. 다윗도 그랬습니다. Và David cũng như thế ạ. 하나님께서 특별한 기회를 주신 거예요. Đó là Đức Trời đã ban cho cái cơ hội đặc biệt đấy ạ. 무디라는 분도 18살에 구원받고요. Một người tên là Moody thì cũng đã nhận được sự cứu rỗi vào lúc 18 tuổi ạ. 에콰도르에서 선교하다가 돌아가신 짐 엘리어츠란 분도 19살 때 구원받았습니다. Rồi Jim Elliot là một người đã truyền giảng ở Mỹ, 에콰도르. ở Ecuador thì cũng đã nhận được sự cứu rỗi vào lúc 19 tuổi ạ. 그분의 일기에 이런 글이 있었어요. Và trong nhật ký của ông thì đã có cái lời như thế này. 영원한 것을 위해 영원하지 않은 것을 포기하는 것은 결코 어리석은 일이 아니다. Từ bỏ những thứ không đời đời vì những thứ đời đời tuyệt đối không phải là điều ngu ngốc. 여러분은 청년입니다. Mọi người là thanh niên ạ. 청년에게 너무 귀합니다. Và thanh niên thì rất là quý ạ. 이때 내가 하고 싶은 걸 하는 게 아니라 주님이 원하시는 걸 하셔요. Lúc này không phải là lúc mà chúng ta làm theo cái điều mình muốn mà hãy làm theo ý muốn của Chúa đi ạ. 주님이 내게 맡겨주신 일을 하셔요. Hãy làm cái công việc mà Chúa đã giao cho mình đi ạ. 그게 행복입니다. Đấy mới là hạnh phúc ạ. 그럴 때 가장 힘이 있어요. Và lúc mà mình thực hiện như vậy thì lúc đó là lúc mình có sức mạnh nhất ạ. 그리고 영원한 상급이 있어요. Và mình sẽ có phần thưởng đời đời ạ. 우리가요 하루를 마감하거나 한 해를 마무리할 때 제일 후회되는 게 뭡니까? Khi mà chúng ta kết thúc một năm ạ? 아니면 하루나 Kết thúc một ngày hay là kết thúc một năm thì cái điều mà chúng ta hay hối hận là gì ạ? 주님 뜻대로 못 산 거. Đó là cái việc không có sống theo đúng như ý muốn của Chúa. 가장 흐뭇한 게 뭐예요? Và cái điều mà mình cảm thấy hài lòng nhất là gì ạ? 주님 뜻대로 산 거. Đó là việc mình sống theo ý muốn của Chúa. 그죠? Đúng không ạ? 주님 뜻대로 산 거 후회하시는 분 계셔요? Có ai mà sau khi làm theo ý muốn của Chúa mà lại thấy hối hận không ạ? 아 괜히 봉사했네. Tự dưng đi phục vụ ạ? 괜히 늦게까지 봉사했네. Tự dưng đi thông công đến muộn vô nghĩa như vậy à? 아닙니다. Không đâu ạ. 우리는 주님께 못해서 미안한 마음이 있죠. Chúng ta thì có cái tấm lòng cảm thấy có lỗi với Chúa bởi vì mình đã không thể làm được, đúng không ạ? 그게 그리스도인의 마음이에요. Đấy chính là tấm lòng của Cơ Đốc nhân ạ. 주님께 임명장을 받은 사람들의 마음입니다. Đó là tấm lòng của những người đã nhận được giấy bổ nhiệm của Chúa ạ. 우리 청년들 이제 우리 돌아갑니다. 각자의 일터로 또 생활로 돌아갑니다. Thanh niên của chúng ta sau khi kết thúc thì chúng ta sẽ trở về, từng người đi về nơi của mình làm việc ạ. 이 수련회가 잠깐의 행사로 끝나지 않으려면 Nếu như mọi người muốn cái hội tu dưỡng này nó không chỉ kết thúc giống như là một cái sự kiện gì đó, 이번 수련회 때 받았던 은혜와 말씀들을 늘 기억하고 또 생각하십시오. thì mọi người hãy luôn luôn ghi nhớ và nhớ đến những cái ân điển và những điều mình đã đón nhận được trong hội tu dưỡng lần này đi ạ. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 하나님의 말씀과 기도로 거룩하여 지민이이다. Vì nhờ lời Đức Chúa Trời và lời cầu nguyện mà vật đó được thánh hóa. 골방의 기도, Sự cầu nguyện ở trong phòng kín ạ. 말씀 암송. Học thuộc lòng lời của Chúa ạ. 이 에웃이 왕이랑 둘이 있을 때 찔렀잖아요. Chẳng 둘이 phải 있을 là 때. Ehud lúc mà có mỗi bản thân ông với vua thì ông đã rút gươm ra để đâm vua hay sao? 우리가 주 유혹을 크게 받을 때가 언제예요? Khi nào thì chúng ta sẽ chịu cái sự cám dỗ lớn của tội lỗi ạ? 혼자 있을 때. Đó là khi chúng ta ở một mình ạ. 혼자 있을 때. Khi ở một mình ạ. 말씀을 꼭 암송하십시오. 잘 Thì nhất định 가십시오. hãy học thuộc lòng
kinh thánh thật tốt ạ. 그래서 우리 모두가 주님께 귀하게 쓰임 받는 그릇으로 살다가 주님 앞에 가야 되겠습니다. Và tất cả chúng ta phải sống một cái đời sống giống như là một chiếc bình thanh sạch được Chúa sử dụng quý giá và ra đi ạ. 디모데처럼요. Giống như Timôthê ạ. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 아버지, 저희 청년 때 구원해 주신 은혜 진심으로 감사드립니다. Đức Chúa Trời Cha của chúng con ơi, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con khi chúng con còn thanh niên. 디모데에 대해 배울 수 있는 귀한 시간 주심에 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con có thời gian được học về Timôthê. 늘 그리스도의 일에 우선하고 작은 일에 순종하고 또 고난인 줄 알지만 주님께 받은 은혜와 사랑이 있기 때문에 소망을 바라보고 더욱 순종할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể luôn luôn sống một đời sống ưu tiên công việc của Đức Christ Giêsu, luôn trung tín trong việc nhỏ và luôn luôn vâng phục dù biết đó là sẽ có khó khăn và hạn nạn đi chăng nữa. 그래서 저희가 주님 앞에 늘 귀히 쓰임 받는 그릇이 될 수 있도록 늘 교육해 주시고 또 교훈해 주시길 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện xin Chúa Ngài luôn luôn giúp đỡ và giáo dục chúng con để chúng con có thể trở thành chiếc bình quý giá được Chúa sử dụng. 이번 수련회 일정 허락해 주신 주님께 감사드리며 저희를 언제나 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã cho phép chúng con có thời gian quý giá của hội tu dưỡng lần này. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.